Cố Gia giật cố Vũ Tranh. Chị ơi, chị chắc chắn không? Bố ở đây sao? Chắc là vậy. Chị ơi, cửa xe của người kia chưa khóa. Chị mau nhắc anh ta đi. Tiểu thiếu gia, tiểu thư, hai người ở đâu? Chạy mau. Sao ở đây lại có thêm một thứ này? Tiểu thiếu gia, tiểu thư. Em trai, cửa xe của họ chưa khóa. Chúng ta trốn vào đi. Xem các người còn tìm chúng tôi kiểu gì nữa. Cái ô tô này còn đẹp hơn cái mẹ mua nhiều. Chị ơi, chúng ta chui vào xe người khác không tốt đâu. Tiểu thiếu gia, tiểu thư. Tiểu thiếu gia, tiểu thư. Đứa nhóc danh ở đâu ra thế? Sao lại chạy vào đây được? Xuống đi, chị ơi, chú tránh ra, không được chạm vào em trai cháu. Các cháu là con nhà ai, cháu có biết không? Đây là xe của tổng giám đốc chúng tôi đấy. Đứa bé này, sao lại giống mình thế nhỉ? Hỏi cháu là con nhà ai sao? Nói ra sợ dọa chú mất mạng đấy. Đứa bé này có chút cá tính đấy. Nhưng tôi không có thời gian nói chuyện với chú. Tôi còn đang vội đi tìm bố nữa. Nể tình vừa nãy ngồi xe của chú. Tiểu thư đây tốt bụng nhắc nhở chú. Bộ xe bị nhét đầu vào rồi. Kiểm tra trước khi lái xe đi nhé. Gia giật, chúng ta đi thôi. Đứa nhóc danh ở đâu ra thế này? Nói năng linh tinh. Đi thôi, đi kiểm tra xem. Đây là đứa nhóc danh nói linh tinh thôi mà. Anh cũng tin sao? Không thể nào. Tổng giám đốc Thương trong bô xe thật sự có đồ. Tổng giám đốc Thương cẩn thận. Tổng giám đốc Thương, anh không sao chứ? Cuộc họp hủy bỏ. Điều tra kỹ kẻ chủ mưu đằng sau. Ngoài ra, tìm thông tin của cặp chị em đó đến đây. Có kết quả xét nghiệm huyết thống rồi. Hai đứa chúng nó là con ruột của tôi. Thật sự là cô ấy. Anh là... Là anh. Anh muốn làm gì? Đây là thứ cô đưa cho tôi lúc trước. Hôm qua mình rất khó khăn mới chạy ra được. Kết quả lại xui xẻo thế nào? Ngủ với một tên trai bao. Trên người không mang tiền, nên đành để lại cái này cho anh vậy. Bây giờ tôi trả lại cho cô. Ra giá đi. Anh tưởng ai cũng như anh sao? Ra giá công khai, bán rẻ bản thân sao? Cô đang nói gì vậy? Gia Giật và Vũ Tranh luôn muốn có một người bố. Lén chạy trốn nhiều lần như vậy cũng là để tìm bố. Chi bằng vào trong nói đi. Tôi bao nuôi anh làm bố của con tôi. 1 năm 1 triệu. Trong thời gian này, khách hàng của anh chỉ có tôi. Thế nào? Bao nuôi? Cô coi tôi là loại người gì? Sao? Chỉ ít sao? Vậy tôi thêm cho anh 1 triệu nữa. 1 năm 2 triệu. Bằng không thì miễn bàn. Mẹ ơi, có khách đến sao? Chú ơi, chú trông quen quá. Hai người quen nhau sao? Không quen. Tôi đồng ý. Quả nhiên, người như anh ta sao có thể bỏ qua cơ hội 2 triệu 1 năm? Vũ Tranh và Gia Giật rất thông minh. Nếu không có giấy đăng ký kết hôn, chúng nó có thể sẽ không tin đâu. Đi thôi, chúng ta đi đăng ký kết hôn. Vậy là con đoán không sai. Bố thật sự là bố của chúng con. Đúng vậy. Vậy bố ơi, bao nhiêu năm qua tại sao bố không tìm chúng con? Vì bố biến thành siêu nhân. Lúc đánh quái vật nhỏ bị mất trí nhớ. Bây giờ mẹ đã giúp bố tìm lại ký ức rồi. Con mới không tin. Bố mẹ không có giấy đăng ký kết hôn, giống như một đĩa cát rời. Gió thổi một cái là tan hết. Mấy lời thoại này con xem ở đâu vậy hả?
Gia Giật thật sự có bố rồi. Bố ơi, thật sự có giấy đăng ký kết hôn này, nhưng các bạn nhỏ trong lớp con, bố mẹ của họ đều sẽ hôn nhau. Sao bố mẹ lại không hôn nhau? Bố mẹ không phải đang lừa chúng con đấy chứ? Đương nhiên là không phải. Con xem này, mẹ không lừa con đúng không? Được rồi, vậy thì con tạm tin bố mẹ vậy. Bố không hôn mẹ một cái sao? Hôm nay là một ngày tốt, để ăn mừng gia đình chúng ta đoàn tụ. Hay là chúng ta đến nhà hàng khách Lai Hiên ăn cơm đi, hoan hô. Bố đương nhiên cũng sẽ hôn mẹ. Chuyện gì vậy? Sao tim mình đập nhanh thế này? Không, chắc chắn là ảo giác. Chắc chắn là ảo giác. Hơn nữa, hắn ta lại rất biết lợi dụng. Phó tổng của tập đoàn SK sắp đến rồi. Bây giờ chúng ta nhanh chóng đi đón ông ấy. Cố Ninh, sao cô cứ như âm hồn không tan vậy hả? Cố Ninh, tôi nói cho cô biết, vừa nãy là cái tên quản lý đáng ghét đó, có mắt không thấy Thái Sơn, mới để loại hạ đẳng như cô vào được nơi này. Nhu Nhi, bớt giận đi. Em chấp nhặt với cô ta làm gì chứ? Lát nữa tính tiền cô ta sẽ biết tay. Phó tổng Trần của tập đoàn SK sắp đến rồi. Việc chính quan trọng hơn. Anh Lâm Diên nói đúng. Nghe thấy chưa? Hôm nay chúng ta có nhân vật lớn cần gặp. Khôn hồn thì cút xa ra cho tôi, bằng không cô sẽ biết tay. Phó tổng Trần, cuối cùng anh cũng đến rồi. Phó tổng Trần, tổng giám đốc Cố. Tổng giám đốc Cố. Phó tổng Trần, chuyện này, có chuyện gì vậy? Anh không phải là nhận nhầm người rồi chứ? Ý gì? Chẳng lẽ Cố Ninh là tổng giám đốc của tập đoàn SK? Đúng vậy. Là tôi và người mà anh quen biết trông quá giống nhau sao? Thật sự quá giống. Xin lỗi, là tôi nhận nhầm người rồi. Tôi đã nói mà, loại người hạ đẳng như Cố Ninh sao có thể cùng tập đoàn SK có liên quan được chứ? Mẹ ơi, thức ăn đã dọn lên hết rồi, chúng ta mau đi ăn cơm thôi. Được. Xin lỗi chị, vừa nãy không cẩn thận vấp phải chị. Chị không sao chứ? Vẫn ổn chứ? Vẫn ổn. Người đàn ông này cũng khá quan tâm chị đấy chứ. Nhưng anh ta có biết trước đây chị đã lên giường với Lưu Manh, có tác phong không đứng đắn không? Cô, nhưng cũng phải thôi, loại phụ nữ như chị đây ai cũng có thể ngủ cùng, thì chỉ có thể tìm một tên nghèo kiết xác để làm người đổ vỏ thôi. Lúc đó may mà anh Lâm Diên đã để mắt đến tôi không cưới chị nữa. Nếu không thì cô dám đánh tôi sao? Tôi liều mạng với cô. Cái con nhóc này. Anh Lâm Diên, đối thủ của anh là tôi. Cố Nhu, quản cho tốt cái miệng của cô đi. Nếu không muốn nó nữa thì đừng trách tôi làm nó câm đi. Nghe rõ chưa? Nghe rõ rồi. Tối qua đi đâu vậy? Phùng phu nhân. Đã 30 tuổi rồi mà vẫn chưa đâu vào đâu cả. Bao giờ con mới cho mẹ có cháu bé đây? Sớm muộn gì cũng có thôi. Vậy sớm là sớm khi nào, còn muộn là muộn khi nào? Cái này thôi bỏ đi. Còn mẹ thì đang chuẩn bị tổ chức một buổi tiệc từ thiện. Thiệp mời đã gửi đi hết rồi. Đến lúc đó con nhất định phải tham gia. Dù thế nào đi nữa, con cũng phải chọn cho mẹ một cô con dâu vừa ý. Con có nghe không đấy? Con biết rồi. Đúng rồi mẹ, tập đoàn SK cũng nhận được lời mời rồi chứ. Con có một dự án rất tốt, muốn hợp tác với họ. Yên tâm đi, mẹ biết con muốn hợp tác với tập đoàn SK. Mẹ đã gửi lời mời cho họ từ sớm rồi. Tổng giám đốc Cố, cô chắc chắn không dùng thân phận thật tham dự tiệc sao? Nếu cứ đi giao bảo vật như thế này, tôi lo rằng cô sẽ gặp khó khăn. Thân phận của tôi không tiện bại lộ. Những chuyện này anh không cần lo. Cứ theo dõi chặt chẽ các tin tức lan truyền trên mạng. Vâng. Buổi tiệc trang trọng như vậy,
Sao anh ta có thể vào được? Chẳng lẽ hắn lại đi nhận đơn hàng đặc biệt gì đó? Không được, mình phải đi xem sao. Thưa cô, xin vui lòng xuất trình thiệp mời. Tiêu rồi, mình quên mang theo thiệp mời của mình rồi. Giờ phải làm sao đây? Anh bị làm sao vậy? Không có mắt sao? Xin lỗi, tôi sẽ lau sạch cho cô ngay bây giờ. Đừng dùng bàn tay bẩn thỉu của anh chạm vào quần áo của tôi. Tôi nói cho anh biết, một là bồi thường tiền, hai là liếm sạch rượu trên sàn cho tôi. Nếu không thì đừng hòng làm nữa. Cố Nhu, cô quá đáng rồi đấy. Cố Ninh, sao cô lại ở đây? Buổi tiệc cao cấp như thế này, loại người như cô có thể đến tham gia sao? Cô ta có thiệp mời không? Tôi đã bảo rồi mà. Hóa ra là không có thiệp mời. Chạy vào đây ăn trộm đồ sao? Cũng đúng, loại người thấp kém, hạ đẳng như cô đúng là không có tư cách trèo cao lên tập đoàn Thượng Nguyên. Ăn trộm đồ sao? Cố Nhu, trước khi cô nói câu đó, làm ơn hãy nhìn lại bản thân cô đi. Tất cả những gì cô có, cái nào mà không phải ăn trộm từ chỗ tôi? Cô, cái đồ tiện nhân này, câm miệng lại cho tôi. Tiện nhân, mắng ai đấy? Mắng cô đó. Cô, tôi đánh cô bỏ mạng. Cố Nhu, cô tưởng rằng tôi vẫn sẽ như trước đây, để cô tùy ý nắm thóp sao? Cố Ninh, tôi nói cho cô biết, 5 năm trước cô khiến mặt mũi nhà họ Cố mất hết, chọc bố tôi tức mất mạng. Chuyện này vẫn chưa xong đâu. Cô cứ đợi đấy cho tôi. Sớm muộn gì tôi cũng tính sổ với cô. Nói lời chính nghĩa, không kiêu ngạo không tự ti, là một lựa chọn không tồi. Phu nhân, chỉ là một cuộc tranh chấp nội bộ xảy ra giữa các gia tộc, không có tiếng tăm. Có cần đuổi họ ra khỏi sảnh tiệc? Đợi một lát, cậu đi giúp cô bé này một chút, để cô bé ấy vào sảnh tiệc đi. Vâng, phu nhân. Tôi nói cho các người biết, tôi mới là tiểu thư danh chính ngôn thuận của nhà họ Cố. Còn loại người như cô ta, hạ đẳng thấp hèn, ngay cả tư cách xách dép cho tôi cũng không có. Còn đứng ngây ra đó làm gì? Mau đuổi cô ta ra ngoài cho tôi. Khoan đã, anh lại là cái thá gì? Tôi cảnh cáo anh, đừng có nhúng tay vào chuyện này, nếu không tôi sẽ khiến anh không yên thân đâu. Sợ rồi chứ gì? Anh biết tôi là ai không? Tôi nói cho anh biết nhé, tôi là khách quý được tập đoàn Thượng Nguyên mời đến đấy, vị hôn thê của tập đoàn Lâm Thị. Tôi là trợ lý của Phùng phu nhân. Bữa tiệc từ thiện tối nay chính là do tôi gửi thiệp mời cho các gia tộc. Sao tôi lại không biết? Còn mời cả tập đoàn Cố Thị nữa. Người đâu? Mau lôi cô ta ra ngoài cho tôi. Cô ta cũng không có thiệp mời, tại sao chỉ bắt tôi? Vị tiểu thư này, mời đi theo tôi. Tổng giám đốc Cố, đây là bảo vật được mang đến theo lệnh của cô, do đích thân đại sư điêu khắc ngọc chế tác, trị giá 10 triệu. Ngọc Bích Sơn Thủy. Được, tôi sẽ đích thân mang đến phòng trưng bày bảo vật. Chị, chúng ta không đợi ở cửa để đưa thiệp mời cho mẹ sao? Em ngốc sao? Mẹ lợi hại như vậy, sao có thể bị chặn ở ngoài được? Chắc chắn đã vào trong rồi. Vậy chúng ta khó khăn lắm mới có cơ hội trốn ra ngoài. Đương nhiên là phải đến thám hiểm rồi. Vừa nãy chị thấy rất nhiều đồ ăn ngon. Đi thôi, chị dẫn em đi ăn. Đây không phải là tượng Quan Âm Ngọc Điêu, bảo vật của mẹ mình sao? Sao lại xuất hiện ở đây? Chào cô, đây là quầy đăng ký bảo vật. Chào cô, đây là bảo vật tôi thay mặt tập đoàn Sở Ca mang đến. Vâng. Nhà họ Cố, các người gan thật đấy, dám tùy tiện đấu giá di vật của mẹ tôi. Anh Lâm Diên, may mà có anh, nếu không em đã bị những kẻ khinh người bằng mặt cầu đó đuổi ra ngoài rồi. Tất cả là tại Cố Ninh. Đây không phải là người cướp anh rể trên mạng sao? Đúng, chính là cô ta. Tôi nghe nói cô ta hình như là người nhà họ Cố. Bọn họ đang nói gì vậy? Kiểu người phụ nữ lăng nhăng như chị đây thì chỉ có thể tìm một tên nghèo kiết xác làm kẻ đổ vỏ thôi. Chuyện gì vậy? Tôi bảo họ chiếu đấy, rõ ràng không phải những thứ này.
Cố Nhu, bình tĩnh một chút. Em không thể bình tĩnh được. Cố Ninh. Chắc chắn là Cố Ninh. Cố Ninh, cuối cùng vẫn bị cô trà trộn vào rồi sao? Cố Nhu, nói về trà trộn, ai có thể giỏi hơn cô chứ? Cho dù nói thế nào đi nữa, tôi cũng đường đường chính chính bước vào từ cổng chính, không như một số người rõ ràng là đã bị đuổi đi rồi, nhưng vẫn phải cố gắng hết sức để vào. Cố Ninh, tôi khuyên cô ăn nói cho sạch sẽ một chút. Tin tức trên mạng có phải cô tung ra không? Mau rút lại ngay cho tôi, nếu không tôi sẽ khiến cô đứng mà vào, quỳ mà ra ngoài đấy. Cũng không hoàn toàn là công lao của tôi, chi bằng anh hỏi thử Cố Nhu của anh xem sao. Cố Ninh, cô bớt ở đây ngậm máu phun người đi, đảo lộn trắng đen. Đây là buổi tiệc đấu giá từ thiện do Phùng phu nhân tổ chức. Cô tưởng đây là nơi dành cho loại hạ đẳng như cô xứng đáng đến sao? Cô đến được, tại sao tôi không thể đến? Đừng lấy tôi ra so sánh với loại hạ đẳng như cô. Tôi đã mang đến vật phẩm đấu giá, còn cô, không may, tôi cũng mang đến rồi. Cố Ninh, đây là buổi tiệc đấu giá từ thiện do Phùng phu nhân tổ chức, không phải loại rác rưởi nào cũng có thể mang ra đấu giá đâu. Thật nực cười. Kính thưa quý vị, buổi đấu giá từ thiện hôm nay chính thức bắt đầu. Đầu tiên là vật phẩm đấu giá do cô Cố Ninh mang đến, tác phẩm nổi tiếng của bậc thầy điêu khắc Ngọc Bích, Ngọc Bích Sơn Thủy. Giá khởi điểm 10 triệu. Cái gì? Đây là vật phẩm quý hiếm như vật phẩm sưu tầm. Người phụ nữ này có là lịch gì vậy? Lại dùng bảo vật quý giá như vậy để làm từ thiện. Thực lực này thật sự không thể xem thường. Không thể nào. Buổi đấu giá năm ngoái tôi cũng có mặt. Tác phẩm Ngọc Bích Sơn Thủy này quả thực đã được bán với giá 10 triệu. Nhưng người mua hoàn toàn không phải cô ta. Tác phẩm Ngọc Bích Sơn Thủy này chỉ là đồ giả thôi. Đúng, chắc chắn là đồ giả. Cố Ninh, tôi nên nói cô ngu ngốc, hay là cô thật sự không biết tình hình thị trường vậy hả? Dám mang đồ giả đến buổi đấu giá từ thiện do tập đoàn Thượng Nguyên tổ chức để lừa đảo, còn không thèm kiểm tra. Chỉ biết nói là đồ giả thôi sao, còn cần phải kiểm tra sao? Sự thật thì thắng thôi. Cái loại nghèo kiết xác như cô, đừng nói là mua, ngay cả nhìn một cái cũng không xứng. Cố Ninh, dám công khai tặng đồ giả tại buổi tiệc từ thiện do Phùng phu nhân tổ chức. Cô là người đầu tiên, cũng là người cuối cùng. Người đâu? Báo cảnh sát cho tôi, bắt cô ta lại. Phu nhân, hay là để tôi đi? Khoan đã, khoan. Chờ xem đã, xem cô ấy làm thế nào. Cố Ninh, còn gì để nói nữa không? Thật giả của vật này không phải các người chỉ nói suông là có thể phân biệt được. Tin rằng buổi tiệc từ thiện hôm nay Phùng phu nhân nhất định đã mời cơ quan giám định uy tín nhất, chi bằng để họ đến giám định. Tin rằng sẽ sớm có kết quả thôi. Chuyên gia giám định của chúng tôi sẽ sớm đến thôi. Xin mọi người bình tĩnh chờ đợi. Đúng là trò hề, không biết trời cao đất dày. Nhu Nhi, đồ giả thì vẫn là đồ giả. Cho dù cô ta có mời chuyên gia giám định đến, có thể giám định cái thứ bỏ đi này thành đồ thật được sao? Anh Lâm Diên nói đúng. Cố Ninh, tôi sẽ chờ ngày xem cô vào tù. Thật là, cứ tưởng có thể thấy được đồ thật, kết quả lại là đồ giả. Nghĩ cũng biết rồi, vật phẩm trị giá 10 triệu sao có thể xuất hiện trên tay một cô gái trẻ như vậy được. Hơn nữa còn mang đến tham gia đấu giá từ thiện. Xin chào, tôi là chuyên gia giám định được tập đoàn Thượng Nguyên mời đến. Nghe nói tại buổi đấu giá của chúng ta đã xuất hiện đồ giả, tôi đến để giám định. Cố Ninh, bây giờ quỳ xuống cầu xin vẫn còn kịp. Chờ lát nữa kết quả giám định ra rồi, e rằng khóc cũng không biết khóc ở đâu nữa. Vì việc giám định đã bắt đầu rồi nên không có lý do gì để dừng lại cả. Tôi lại muốn biết ai đó sau khi biết sự thật sẽ trông như thế nào. Giám định đã xong. Kết quả giám định là Cố Ninh, không cầu xin nữa thì không kịp đâu. Nhu Nhi, em chỉ là quá lương thiện thôi. Kết quả giám định đã ra rồi, nên đưa cô ta vào tù mới đúng chứ. Im lặng. Bây giờ công bố kết quả giám định. Tác phẩm Ngọc Bích Sơn Thủy do đại sư điêu khắc Ngọc chế tác. Kết quả giám định là thật. Cái gì? Thật sao? Không thể nào. Sao có thể? Cố Nhu,
Cô còn gì để nói nữa không? Tôi thấy người bị đuổi ra ngoài, nên là cô mới đúng. Nơi này nên yên tĩnh lại rồi. Phùng phu nhân, bà xem xét, vì Nhu Nhi cũng tham gia vào việc đấu giá các món đồ lần này, mà tha cho cô ấy lần này đi. Cô ấy cũng đã đóng góp các món đồ cho buổi tiệc đấu giá từ thiện của chúng tôi, ít nhất phải từ 10 triệu trở lên. Phùng phu nhân, bức tượng Quan Âm Ngọc Điêu này là do tôi và tập đoàn Lâm Thị cùng đóng góp, giá trị thị trường 30 triệu. Cố Nhu, nhóc con, bố mẹ cháu đâu, chạy mau. Hai đứa nhóc này lại gây rối rồi, mau qua đây bắt chúng lại. Vâng. Bức tượng Quan Âm Ngọc Điêu này quả không hổ danh là tác phẩm xuất sắc của bậc thầy điêu khắc ngọc. Những năm đầu tôi đã nghe nói bức tượng Quan Âm này đã bị một nhà sưu tầm vô danh mua đi rồi. Thật không ngờ lại nằm trong tay các vị. Đây là món quà sinh nhật mà Nhu Nhi đã tặng cho mẹ tôi vào năm đó. Sau này nghe nói bà muốn tổ chức buổi tiệc từ thiện này, mẹ tôi đặc biệt sai tôi mang đến cho bà. Mẹ cháu thật có lòng. Bà đừng nói những lời khách sáo như vậy. Lạ thật, hồi nhỏ mình không phải đã làm vỡ một miếng ở phần đế này sao? Sao vẫn còn nguyên vẹn thế này? Chẳng lẽ... Sao? Đã khó chịu rồi sao? Nếu tôi nói tất cả các món bảo vật của ba già đó đều bị tôi cho người khác, hoặc cầm cố hết rồi, cô có tức mất mạng không? Cố Nhu, cô có tư cách gì xử lý di vật của mẹ tôi? Tôi không có tư cách. Chẳng lẽ cô có tư cách sao? Cố Ninh, cô đừng quên, cô chỉ là một đứa con gái bị nhà họ Cố đuổi ra khỏi nhà mà thôi. Đừng ép tôi phải phơi bày những chuyện xấu xa mà cô đã làm ra ánh sáng. Dù sao cô không cần mặt mũi, nhưng nhà họ Cố tôi còn cần. Cố Ninh, cô dám đánh tôi sao? Cố Ninh, tôi liều mạng với cô. Em gái ăn nói hồ đồ, chị gái ra tay dạy dỗ, đó là chuyện hiển nhiên. Tương tự, em gái ở ngoài lừa đảo, chị gái cũng phải có trách nhiệm xử lý công bằng. Chị gái, cô cũng được tính là chị gái của tôi sao? Không hay rồi, chẳng lẽ cô ta phát hiện ra điều gì rồi? Lừa đảo? Cô Cố Ninh, đây là ý gì? Phùng phu nhân, xin bà hãy tìm giám định viên lên kiểm tra lại bức tượng Quan Âm Ngọc Điêu này. Tôi nghi ngờ nó là đồ giả. Cái gì? Cố Ninh, cô lại giở trò gì nữa vậy? Vừa nãy không phải đã giám định rồi sao? Vừa nãy giám định là bảo vật của tôi, nhưng cái mà các người mang đến lại chưa được giám định. Cô có ý gì? Tôi chỉ khuyên Phùng phu nhân thử kiểm tra xem pho tượng Quan Âm Ngọc Điêu này là thật hay giả mà thôi. Lâm thiếu gia, anh căng thẳng thế làm gì? Rốt cuộc chuyện này là sao vậy? Phùng phu nhân, chuyện là thế này. Pho tượng Quan Âm Ngọc Điêu này từng là đồ sưu tầm của mẹ tôi. Hồi nhỏ bị tôi làm mẻ, phần đế thiếu mất một mảnh. Nhưng khi nãy tôi xem pho tượng này, lại thấy phần đế hoàn toàn nguyên vẹn. Nực cười. Sao cô lại chắc chắn pho tượng Quan Âm này chính là pho tượng của mẹ cô năm đó? Ai cũng biết, mỗi tác phẩm của đại sư điêu khắc ngọc chỉ có một trên đời, độc nhất vô nhị, tuyệt đối không có cái thứ hai. Nếu nói nó không phải pho tượng của mẹ tôi, vậy thì chỉ có một khả năng, nó là đồ giả. Cái gì? Anh Lâm Diên, những thứ em tặng bác gái đều là đồ thật 100%. Chúng ta có thể giám định, không sợ cô ta. Đúng như câu nói, vàng thật không sợ lửa. Cố Nhu còn không sợ. Anh sợ cái gì? Tôi, chuyên gia giám định lại lần nữa đi. Được. Phu nhân, thật là lạ. Tất cả bảo vật trong phòng đấu giá này cô đều đã cho tôi giám định qua rồi. Trước đó đã giám định pho tượng Quan Âm Ngọc Điêu này, rõ ràng là đồ thật. Bây giờ sao lại thành đồ giả rồi? Ông nói gì? Bắt lấy nó, đừng để hai đứa nó chạy thoát. Bên ngoài có chuyện gì vậy? Sao lại ồn ào thế? Phu nhân, có hai đứa trẻ đang gây rối trong sảnh tiệc, đã phái người đi bắt rồi. Nói với họ chỉ là trẻ con thôi, đừng làm chúng bị thương. Vâng. Anh Lâm Diên, anh tin em đi. Những thứ em tặng anh đều là đồ sưu tầm của con nhỏ đó. Nếu có vấn đề thì nhất định là vấn đề của cô ta. Cố Nhu, cô còn không hiểu sao anh trai tốt của cô đã lén lút đem đồ quý giá bán đi rồi. Cô đúng là bị người ta bán đi rồi, còn giúp người ta đếm tiền nữa. Anh Lâm Diên,
Cô ta nói là thật sao? Nếu như là thật, vừa nãy sao anh không nói? Thôi đủ rồi. Không phải chỉ là một pho quan âm rách nát thôi sao? Tôi bán đi thì sao chứ? Đến bây giờ anh vẫn không biết hối cải. Người đâu? Bắt hai người này lại cho tôi. Giao cho cảnh sát. Xem ra sau này tôi thật sự phải suy nghĩ kỹ lưỡng một chút. Việc hợp tác với tập đoàn Lâm Thị, nếu bị bố biết là do mình bán tượng quan âm để trả nợ cờ bạc, dẫn đến mất việc hợp tác với tập đoàn Thượng Nguyên, ông ấy nhất định sẽ đánh mình không còn mạng. Phùng phu nhân, tôi biết lỗi rồi. Bà đừng chấm dứt hợp tác với tập đoàn Lâm Thị của chúng tôi. Tôi cầu xin bà đấy. Anh Lâm Diên, anh đừng cầu xin họ nữa, câm miệng lại. Phùng phu nhân, bà cho thêm một cơ hội nữa đi mà. Phùng phu nhân, Cố Ninh, cô đợi đấy cho tôi. Cho thêm cơ hội nữa đi mà. Cảm ơn Phùng phu nhân đã giúp đỡ. Nếu không phải có bà, tôi e là đã bị họ vu oan rồi. Tôi thấy cử chỉ của cô rất tao nhã, chứ không phải như họ nói. Loại người đó, tôi tin rằng nếu không có tôi, cô cũng nhất định có thể hóa nguy thành an. Phùng phu nhân quá khen rồi. Thật ra tôi khá thích cô. Tôi muốn hỏi một chút, cô đã kết hôn chưa? Chị ơi, mẹ vẫn chưa nghe máy sao? Không ai nghe máy. Bây giờ làm sao đây? Đừng sợ, chị đưa em trốn ra ngoài. Tôi đã kết hôn rồi. Hơn nữa, còn có một cặp song sinh trai gái 5 tuổi. Song sinh trai gái sao? Cô thật là có phúc khí quá đi. Có thể cô không biết, cái tuổi như tôi ấy mà là thích nhất. Cảm giác có cháu quấn quýt bên mình. Chỉ tiếc là cái thằng con trai nhà tôi chỉ một lòng lo chuyện làm ăn, đến giờ vẫn chưa đâu vào đâu. Sớm muộn gì cũng sẽ có thôi. Phùng phu nhân đừng lo lắng. Lời cô nói y chang lời con trai tôi nói. Thế này đi, tôi nghĩ chúng ta cùng lưu lại thông tin liên lạc. Đến lúc đó chúng ta dễ liên lạc nhé. Không thành vấn đề. Phùng phu nhân, tôi còn có việc, xin phép đi trước. Xin tạm biệt. Được, cô cứ đi làm việc đi. Tiếc thật, con dâu nhà người ta. Bắt lấy nó, bắt lấy chúng nó. Em trai, chạy mau. Lần này thì các cháu không thoát được rồi. Mau lên, cho chú số điện thoại bố mẹ các cháu. Chú phải hỏi cho ra lẽ bố mẹ các cháu rốt cuộc đã dạy dỗ các cháu thế nào. Đừng nói cho bố và mẹ biết. Chú thả chúng tôi ra. Chú làm em trai cháu đau đấy. Thả ra, khó khăn lắm mới bắt được các cháu. Thả các cháu ra, rồi chạy mất thì sao? Bà, mau cứu chúng cháu. Phu nhân, đây chính là hai đứa trẻ gây rối vừa nãy. Giao chúng cho tôi. Cậu đi xuống đi. Vâng. Hai đứa trẻ này trông thật lanh lợi, thật đáng yêu. Đặc biệt là cậu bé này, trông thật giống Hạ Vũ hồi nhỏ. Thật đáng tiếc, vợ và con đều không phải của nhà chúng ta. Mau nói cho bà biết, các cháu tên là gì? Tại sao lại đến đây quậy phá? Bà, cháu tên là Cố Gia Giật. Chị ấy là chị gái cháu, Cố Vũ Tranh. Chúng cháu học ở trường mẫu giáo Đế Dịch, đã học lớp chồi rồi. Vậy hôm nay các cháu đến đây là để làm gì? Bố mẹ các cháu đâu? Hôm nay chúng cháu đến để đưa cho mẹ thiệp mời. Cháu xin lỗi bà, đã gây phiền phức cho bà rồi. Không sao, biết sai mà sửa là đứa trẻ ngoan. Tập đoàn SK. Xin chào, xin hỏi, ở đây có ai tên là Thương Hạ Vũ không? Có, ngay trong phòng riêng phía trước. Vâng, làm phiền rồi. Đến đây nào Hạ Vũ, uống với tôi một ly đi. Hạ Vũ, uống đi mà. Tôi mời anh một ly. Xin lỗi, tối nay tôi không uống rượu. Vốn dĩ đã nghe nói Tổng Giám đốc Thương gần đây đã ngoan ngoãn hơn nhiều. Tôi vẫn không tin, hôm nay nhìn thấy thì coi như đã tin rồi. Triệu tiểu thư, thật sự không được, đừng cố buộc trên một cái cây. Chúng tôi cũng có thể mà. Hạ Vũ, uống một chút đi mà. Anh từ chối như vậy, không sợ tôi buồn sao? Buông anh ấy ra. Cô là ai vậy? Từ đâu chui ra vậy?
Cô không cần biết tôi là ai. Cô chỉ cần biết người đàn ông trước mặt cô đây là của tôi. Cầm tiền của tôi, còn ở ngoài lăng nhăng sao? Có phải anh nghĩ tôi hiền quá không? Bây giờ tôi cho anh hai lựa chọn. Một, từ nay về sau rửa tay gác kiếm. Nếu tôi bắt gặp anh đi tiếp rượu nữa thì sẽ phế chân anh. 3 cái chân. Hai, chúng ta ly hôn. 2 đứa con và anh sau này sẽ không còn liên quan gì nữa. Cô uy hiếp tôi sao? Bây giờ đi theo tôi, tiền tôi giúp anh bồi thường, rượu phạt tôi uống thay anh. Không đi theo tôi, chúng ta gặp nhau ở cục dân chính. 3 giây không trả lời, tôi sẽ coi như anh đồng ý. Rượu của anh đã uống xong rồi. Xin anh hãy thực hiện lời hứa. Cô. Trời, cảnh tượng này thật bùng nổ quá đi mất. Tổng giám đốc Thương vậy mà đã kết hôn rồi. Hơn nữa, lại còn có một người vợ dữ dằn. Cố Ninh, em say rồi. Thường Hạ Vũ, anh đẹp trai như vậy, chắc hẳn có không ít người muốn bao nuôi anh nhỉ. Tiếc quá, anh là của riêng mình em rồi. Vâng, là của riêng em. Đã là của mình em rồi, sau này anh không được phép uống rượu với phụ nữ khác nữa. Nếu không thì anh sẽ thê thảm đấy. Nhưng em không được nhắc đến chuyện ly hôn với anh nữa. Cái đó còn tùy thuộc vào biểu hiện của anh. Gia Giật, Vũ Tranh, nhanh lên nào, dọn đồ đạc đi, sắp muộn học rồi. Mẹ, cuối cùng mẹ cũng dậy rồi. Tối qua em uống say quá, muốn cho em ngủ thêm một chút nên không gọi em dậy. Tối qua. Cảm ơn nhé. Không có gì. Chị, em thấy giữa ba và mẹ hình như hơi kỳ lạ. Đúng là hơi kỳ lạ thật, nhưng em yên tâm đi, họ sẽ không còn kỳ lạ nữa đâu. Ba mẹ, con và Gia Giật đi học trước đây. Đi đường cẩn thận nhé. Đói bụng rồi phải không? Ở đây vẫn còn ít bánh mì và sữa này. Xuống ăn chút gì đi, rồi đi làm đi. Chuyện tối qua chỉ là ngoài ý muốn. Hơn nữa mình và anh ấy bây giờ đã đăng ký kết hôn rồi, cũng không tính là vui chơi qua đường đúng không? Không kịp giờ rồi. Tôi đi làm trước đây. Bây giờ đang ở trong văn phòng của con. Cho con nửa tiếng phải đến ngay. Nếu không, mẹ sẽ đích thân đi tìm con hồ ly tinh đó, hỏi cho ra lẽ. Hồ ly tinh. Không hay rồi. Cuối cùng con cũng chịu đến rồi. Mẹ xem con hồ ly tinh đó còn bám lấy con đến bao giờ. Con hồ ly tinh đó đâu? Hồ ly tinh nào? Mẹ nghe mấy chuyện này ở đâu vậy? Chuyện tối qua ông Lưu đã kể hết cho mẹ rồi. Ông ấy nói con bị một người phụ nữ đưa đi, còn nói con đã kết hôn rồi. Thật là nực cười. Chuyện con trai mẹ đã kết hôn, người nói cho mẹ biết lại là một người ngoài. Dạo này công việc bận quá. Bận. Mẹ thấy con bận, đi với con hồ ly tinh đó thì đúng hơn. Ông Lưu nói người phụ nữ đó còn nói một đống lời lung tung nữa. Thật là chẳng hiểu phép tắc gì cả. Vậy ý của mẹ là ly hôn? Nhất định phải ly hôn cho mẹ. Rồi mẹ sẽ tìm cho con một người vợ tốt khác. Tối qua ở buổi tiệc, mẹ đã tìm được một người cho con rồi. Cô ấy tên là mẹ. Con và cô ấy đã có con rồi, không thể ly hôn được. Cái gì? Con?
Mẹ đừng lo lắng quá nhiều. Đợi thời cơ chín muồi, con tự nhiên sẽ đưa họ về nhà. Thôi được rồi, mẹ mau về trước đi, con còn có việc. Nhưng mà Tổng Giám Đốc Thương, con phải chuẩn bị làm việc rồi. Mẹ còn chuyện gì không? Đi điều tra kỹ cho tôi tung tích của Hạ Vũ 2 ngày nay. Nếu có tin tức gì về đứa bé, nhất định phải báo lại cho tôi, không sót một chữ nào. Bà, cháu là Cố Gia Giật. Chị ấy là chị gái cháu, Cố Vũ Tranh. Chúng cháu học ở trường mẫu giáo Đế Dịch. Đã học lớp chồi rồi. Hai đứa trẻ đó vậy mà cũng học ở trường mẫu giáo Đế Dịch. Bà, sao bà lại đến đây? Bà đến thăm Gia Giật và chị gái sao? Đúng vậy đó, Gia Giật lại đẹp trai hơn rồi nha. Phu nhân, chúng ta lần này đến đây là để tìm người. Gia Giật, cháu có biết trong trường mẫu giáo này có một đứa trẻ họ Thương không? Họ Thương? Có, ngay cạnh chị gái. Cậu ấy tên là Thương Diệp. Nhưng mà ai cho mày giật đồ chơi của tao? Thương Diệp, mày có biết mẹ tao là ai không? Không được bắt nạt y. Không hay rồi, chị gái nguy hiểm. Các bạn nhỏ làm gì đấy? Không được đánh nhau. Phu nhân, còn muốn lên nhận thiếu gia không? Không. Chúng ta đi thôi. Ở trường học được gì thế? Nam Mạt, hôm nay Cố Vũ Tranh không nghe lời con đã đánh nó một trận. Con trai mẹ giỏi quá. Ai mà dám bắt nạt, con cứ đánh nó không còn mạng. Mẹ xem ai dám bắt nạt Diệp Diệp nhà chúng ta. Tôi tuyệt đối sẽ không để cô ta bước chân vào cửa nhà họ Thương của tôi. Đứa con của con và người phụ nữ đó học ở trường mẫu giáo Đế Dịch. Không tồi nhỉ, sao mẹ biết? Mẹ điều tra, mẹ là mẹ của con, lại không thể quản con được sao? Mẹ không chỉ điều tra, mà còn tận mắt nhìn thấy con trai con đánh đứa trẻ nhà người ta bị thương. Gia phong như thế này, sự giáo dưỡng như thế này, sao xứng đáng bước chân vào cửa tập đoàn Thượng Nguyên của mẹ? Chẳng lẽ Gia Giật và đứa trẻ khác đã đánh nhau sao? Tổng Giám Đốc Thương, đây là bản tin chứng khoán gần đây. Mã cổ phiếu của Cố thị dường như hơi lạ. Dường như có người đang thao túng trong bóng tối. Thị trường chứng khoán phục hồi đã kéo dài suốt 2 ngày rồi. Cổ phiếu Cố thị muốn phục hồi cần một lượng lớn dòng vốn và những chuyên viên giao dịch hàng đầu mới có thể làm được. Người có thể làm được hai việc này cùng lúc, ngoài chúng ta ra, e rằng chỉ có tập đoàn SK. Nhưng điều này cũng không giống như SK có ý định thu mua Cố thị. Làm gì có ai chưa thu mua tập đoàn của người khác mà đã làm cho cổ phiếu của họ tăng lên trước chứ? Không có hợp tác lại giúp Cố thị thao túng thị trường chứng khoán. Lẽ nào SK muốn bán khống Cố thị? Vậy sao? Vậy thì các người hãy mở to mắt ra mà nhìn cho kỹ đi. Bằng không, tôi sợ các người sẽ không biết mình bỏ mạng như thế nào đâu. Có thể là cô ấy không? Nếu cô ấy có năng lực lớn đến vậy thì lẽ ra sẽ không bị Cố Nhu bắt nạt như thế này. Tổng Giám Đốc Thương, đi bảo người điều hành theo sát SK để mua vào, sau đó tiết lộ tin tức này cho SK để bày tỏ thiện chí với họ. Vâng. Xem ra ông trời đang giúp tôi. SK gì chứ? Tập đoàn Thượng Nguyên gì chứ? Đợi đến khi tập đoàn Cố thị của tôi vực dậy, xem tôi sẽ xử lý đám các người thế nào. Nhưng Tổng Giám Đốc Cố, chuyện cổ phiếu của tập đoàn ấm lại này có điều kỳ lạ. Tôi lo có người cố ý làm như vậy, muốn hại Cố thị. Bây giờ tập đoàn Cố thị đã thành cái bộ dạng quỷ quái gì rồi, còn ai sẽ tốn công tốn sức để tính cái tập đoàn Cố thị nữa. Nhưng từ góc độ thị trường mà nói, việc cổ phiếu tăng giảm đều là cút. Cái thứ chuyên viên phân tích tài chính gì chứ, dám nghi ngờ tôi. Cút, dẫn theo tất cả thuộc hạ của ngươi cút ra ngoài cho tôi. Nhu Nhi, em làm sao vậy? Nổi giận lớn thế? Chẳng phải là do con tiện nhân Cố Ninh đó để lại một đám phế vật sao? Chẳng có chút tác dụng nào cả.
Xu hướng tăng giá cổ phiếu này quả thực là rất tốt. Nếu biết tận dụng, chắc chắn có thể khiến tập đoàn Cố Thị sống lại từ cõi địa ngục. Anh Lâm Diên, đây là ai vậy? Nghe lời nói cũng có chút lý lẽ. Vị này là chuyên viên phân tích tài chính Lý Huy. Anh ấy là người có uy tín nhất trong ngành, có ích cho em nên đặc biệt đưa đến cho em. Vậy anh nói thử xem, tình hình hiện tại của tập đoàn Cố Thị tiếp theo nên phát triển thế nào? Cố Nhu tuy sẽ không dễ dàng tin người khác, nhưng chúng ta có thể lợi dụng điểm yếu của cô ta trong lĩnh vực tài chính. Nói với cô ta rằng nếu muốn cổ phiếu tiếp tục tăng giá thì phải thanh toán toàn bộ nợ ngân hàng. Như vậy, sổ sách sẽ đẹp hơn, sẽ có nhiều người đến mua cổ phiếu của tập đoàn Cố Thị hơn. Anh nói nghe thì dễ đấy. Bây giờ tập đoàn Cố Thị lấy đâu ra nhiều tiền như vậy để trả hết nợ? Không vội, tôi tin rằng rất nhanh sẽ có người mang tiền đến. Anh Lâm Diên, anh sẽ không bị tên ngốc này lừa rồi chứ? Sao có thể nhanh như vậy được? Phó Tổng Trần, Tổng Giám đốc Cố, chúng tôi muốn mua lại tập đoàn Cố Thị với giá cao. Không biết Tổng Giám đốc Cố, ý của cô? Xin lỗi, Cố Thị hiện tại không có ý định muốn bán. Nếu không có gì nữa thì tôi cúp máy trước đây. Khoan đã Tổng Giám đốc Cố, nếu không cân nhắc thu mua, vậy còn đầu tư thì sao? Chúng tôi sẵn sàng vì tập đoàn Cố Thị rót vốn, vượt qua khó khăn. Xem ra anh đoán đúng rồi. Phó Tổng Trần của tập đoàn Sơ Ca, hẹn tôi ngày mai nói chuyện đầu tư. Tiền vốn này chẳng phải đã đến rồi sao? Vào ngày mai, lúc ký hợp đồng, có thể đưa tôi theo. Tôi sẽ giúp cô phân biệt có phải là bẫy không. Xem ra anh ta quả thật có chút bản lĩnh. Đưa anh ta theo chắc không vấn đề gì. Còn về Lâm Diên, trước khi tập đoàn Cố Thị chưa phát triển, tập đoàn Lâm Thị vẫn còn chút tác dụng, không thể đắc tội. Anh Lâm Diên, vào ngày mai hay là anh đi cùng em đi? Có tập đoàn Lâm Thị ở đây, người của tập đoàn Sơ Ca cũng không dám làm gì. Nhu Nhi, em thật sự nguyện ý đưa anh đi cùng sao? Đương nhiên rồi. Nhưng mà ăn cơm với Phó Tổng Trần của tập đoàn Sơ Ca phải ăn mặc thật lộng lẫy. Mấy bộ quần áo năm ngoái của em đều lỗi thời rồi. Chuyện nhỏ, bây giờ đưa em đi mua ngay. Tổng Giám đốc Cố, Lý Huy đã thành công giành được sự tin tưởng của Cố Nhu. Tất cả những chuyện cô dặn dò đều đã làm xong. Cậu vất vả rồi. Vậy bây giờ chỉ ngồi chờ cá cắn câu thôi. Mẹ có thể đừng làm việc nữa không? Chơi với chúng con một lát được không? Được. Là mẹ sai rồi. Không làm việc nữa. Chơi với các con được không? Biết sai mà sửa là mẹ tốt. Mẹ, quần áo ở cửa hàng này đẹp quá. Ba nói rồi, mẹ chỉ cần ưng ý, ba đều sẽ mua cho mẹ. Đây chẳng phải là cửa hàng nổi tiếng chuyên đồ thiết kế cao cấp sao? Quần áo bên trong giá đều không hề rẻ. Một bộ quần áo có thể bằng tiền lương của người bình thường làm nửa đời. Vào xem thử đi. Đợi sau này bù tiền lại cho anh ấy là được. Được. Đi thôi, Vũ Tranh, Gia Giật. Anh đưa Gia Giật qua bên kia trước nhé. Được. Xem đi Vũ Tranh. Mẹ ơi, mẹ có phải muốn tiết kiệm tiền cho ba không? Mẹ chỉ là lo lắng ba không mang đủ tiền. Tuyệt đối đừng nói cho ba biết, con biết không? Vũ Tranh cũng muốn chọn một chiếc váy có giá thấp hơn một chút. Không làm phiền ba. Vũ Tranh ngoan quá. Sao lại thế này? Tôi đã thế chấp tất cả bất động sản và tài sản, cuối cùng lại ra kết quả như thế này. Lý Huy đâu rồi? Gọi hắn vào đây cho tôi. Giám đốc Lý, đã 2 ngày không đến công ty rồi. Cái gì? Không được, tôi không thể rối loạn. Tôi nhất định phải nghĩ cách. Đúng rồi, Lâm Diên, tập đoàn Lâm Thị nhất định có thể giúp tôi. Anh Lâm Diên,
Anh Lâm Diên, cứu em với. Chúng ta đều bị tên lừa đảo Lý Huy đó lừa rồi. Lần này tập đoàn Cố Thị thật sự không xong rồi. Anh Lâm Diên, mày còn mặt mũi đến đây sao? Tạt nước vào nó đi. Nếu không phải mày quyến rũ con trai tao, sao nhà họ Lâm bọn tao có thể mất đi một nửa gia sản chứ? Cút ngay cho tao, đừng để tao nhìn thấy mày nữa. Dì, cháu xin dì cho cháu gặp anh Lâm Diên một lần. Chỉ một lần thôi, cho cháu nói chuyện với anh ấy. Đúng là đồ tiện nhân, không hiểu tiếng người. Tiếp tục tạt đi cho tao, tạt cho đến khi nó đi thì thôi. Cút ngay cho tao. Bà già đáng ghét. Bà dựa vào cái gì mà đối xử với tôi như vậy? Nhà họ Lâm các người đều đáng ghét. Ai vậy? Tổng giám đốc của chúng tôi muốn gặp cô một lần. Phó tổng Trần. Bây giờ cô đến ngay nơi đã hẹn đi. Được, tôi qua ngay đây. Chỉ cần lấy lòng được tổng giám đốc tập đoàn SK, Cố Thị chúng tôi nhất định sẽ khôi phục lại. Từ đường Cố Thị. Phó tổng Trần, sao lại hẹn ở cái nơi quỷ quái thế này? Thật xui xẻo. Cố Ninh, lại là cô sao? Mỗi lần gặp cô đều rất xui xẻo. Cô đúng là sao chổi. Nơi này là nơi mà cô từ nhỏ đến lớn đều rất sợ ở lại. Ban đầu tôi vẫn luôn không biết vì sao. Sau này suy nghĩ mới biết, có những người làm chuyện xấu nhiều rồi sẽ sợ nửa đêm có quỷ gõ cửa. Sao vậy? Sợ rồi à? Xem ra cô vẫn chưa quên là ngày xưa đã hại cha mẹ tôi mất mạng như thế nào. Cô nói bậy, bây giờ chắc chắn họ rất hối hận vì ngày xưa đã nhặt cô về. Rõ ràng là vì cô lên giường với gã đàn ông lạ, họ bị tức mất mạng. Tất cả là vì cô. Tổng giám đốc Trần, tổng giám đốc của SK rốt cuộc có ở đây không? Nếu không ở đây, chúng ta mau rời khỏi đây đi. Xa tận chân trời, gần ngay trước mắt. Tổng giám đốc Cố. Cái gì? Không thể nào. Điều này không thể nào. Chắc chắn là mình bị ảo giác rồi. Rời khỏi đây. Mình phải rời khỏi đây. Cố Ninh, cô chính là tiện nhân đã bày kế hãm hại tôi. Tôi liều mạng với cô. Đừng nhúc nhích. Cố Ninh, buông tôi ra. Liều mạng với tôi? Cố Nhu, cô nghĩ bây giờ cô có tư cách liều mạng với tôi sao? Cố Ninh, bây giờ cô lại có thể làm gì được tôi nào? Dù sao thì cha mẹ cô cũng không thể quay về bên cô nữa rồi. Cô không biết lúc họ qua đời đã đau khổ đến mức nào đâu. Cô nói gì? Qua đời không nhắm mắt đó. Chị... Tại sao cô lại làm như vậy? Tôi không có. Tôi chỉ là đem những bức ảnh của những người phụ nữ bị trên mạng đều đổi thành mặt cô thôi. Bà ấy vẫn chưa đủ tin tưởng cô. Chỉ vì chuyện nhỏ nhặt này mà đòi sống đòi bỏ mạng. Cho nên tôi đã tự tay giúp bà ấy giải quyết. Giúp bà ấy giải quyết nỗi đau. Tôi lấy mạng cô. Cố Ninh, tôi chính là ghen tị với cô. Tại sao cô sinh ra lại có một gia đình ấm áp? Tại sao tôi sinh ra lại bị bỏ rơi? Tôi ghen tị với cô đến phát điên. Tôi không có được mọi thứ của cô. Vậy thì tôi sẽ hủy diệt tất cả. Tôi chính là muốn nhìn cô đau khổ.
Cô đã cướp đi tất cả những gì thuộc về tôi. Cô đã hủy hoại tất cả của tôi. Tôi phải lấy mạng cô. Câu này phải là tôi nói với cô mới đúng. Nếu không phải vì cô, sao tôi lại đến mức nhà tan cửa nát? Cái gì là tất cả của cô? Những thứ cô đang có vốn dĩ đều là của tôi. Của cô. Tôi dựa vào bản lĩnh mà cướp được thì là của tôi. Phải trách thì trách cô. Đổ lỗi cho bố mẹ cô đã nhặt tôi về. Đây chính là cái giá phải trả. Lấy mạng cô chỉ làm bận tay tôi thôi. Tôi muốn cô sống, đau khổ hơn mất mạng. Đưa cô ta vào bệnh viện tâm thần, nhốt đến mất mạng mới thôi. Không, không, tôi không muốn đến đó. Tôi không muốn. Tránh ra. Chị, em cầu xin chị hãy tha cho em lần này đi. Chỉ một lần thôi. Em đảm bảo sau này sẽ không bao giờ xuất hiện trước mặt chị nữa, có được không? Cố Ninh, cô sẽ không được qua đời tử tế. Đợi đến ngày tôi ra ngoài, tôi sẽ khiến cô xuống địa ngục. Đưa đi. Bố, mẹ, hai người hãy yên nghỉ đi. Con sẽ không làm mất tập đoàn Cố Thị nữa. Mẹ, vào ngày mai con có thể không đi học không? Sao vậy con yêu? Sao đột nhiên lại không muốn đi học nữa vậy? Thương Diệp gần đây đã được một tập đoàn rất lợi hại nhận về. Tại sao cậu ấy được nhận về rồi, con lại không muốn đi học nữa vậy? Bởi vì cậu ấy ngày càng thích bắt nạt chúng con. Có mấy bạn đều bị cậu ấy bắt nạt đến mức phải chuyển trường rồi. Cái gì? Lại có chuyện như vậy sao? Vào ngày mai mẹ sẽ cùng con đến trường, nói chuyện kỹ với cô giáo. Cảm ơn mẹ. Mẹ của Gia Giật, chị yên tâm, chuyện này chúng tôi nhất định sẽ nghiêm túc quan tâm. Vậy thì làm phiền chị rồi. Có phải là mẹ của Gia Giật và Vũ Tranh không? Vâng, đúng vậy, chị mau đến đi. Vũ Tranh đánh nhau với bạn khác rồi. Cái gì? Trông cô người không lớn, mà gan thì không nhỏ chút nào. Có biết con trai tôi là ai không mà dám bắt nạt nó? Cậu ấy bắt nạt em trai cháu trước. Đúng là một con nhóc thối tha, không có giáo dưỡng. Hôm nay mẹ cô không có ở đây, cứ để tôi đây một người lớn dạy dỗ cô một bài học thật tốt. Cô dám động vào con gái tôi thử xem. Cô chính là mẹ của con nhỏ này đúng không? Quả nhiên là vậy. Mẹ thế nào thì con thế ấy. Câu này không sai chút nào. Nói tôi thì được, không được nói mẹ của tôi. Tôi nói cô ta thì sao nào? Tôi còn muốn nói cả cô nữa cơ. Cô tính là cái thá gì chứ? Chẳng qua chỉ là con nhóc hoang từ dưới quê lên, cũng xứng nói chuyện với tôi sao? Khuyên cô nên giữ mồm giữ miệng sạch sẽ một chút. Sáng nay ra ngoài không đánh răng sao? Miệng thối thế này. Cô nói ai đấy? Ai nói thì nói người đấy. Sao? Tai cô có vấn đề sao? Hay là chỉ số thông minh không đủ cao, không hiểu tiếng người sao? Cô gì mà cô? Được, cô đợi đấy cho tôi. Mẹ, con không muốn nói chuyện với dì xấu xa này nữa. Con muốn về nhà. Được, mẹ đưa các con về nhà nhé. Đứng lại. Mẹ tôi nói rồi, không cho phép. Các người rời đi. Chuyện cậu ức hiếp con tôi còn chưa tính sổ với cậu đâu. Nếu còn dây dưa nữa, đừng trách tôi đánh trẻ con. Được lắm các người đợi đấy cho tôi. Đợi bà nội tôi đến, tôi sẽ cho các người biết tay. Là bà. Hóa ra là Tiểu Gia Giật sao? Cháu này, bà nội là của một mình cháu. Các người cút ngay cho tôi. Mẹ, chị Gia Giật đau. Cậu không được ức hiếp em ấy. Cậu ta cướp bà nội của tôi thì tôi ức hiếp cậu ta. Rốt cuộc là chuyện gì vậy? Bác gái, bác phải làm chủ cho Tiểu Diệp đấy. Đứa bé này cứ ức hiếp Tiểu Diệp mãi. Cháu tìm cô ấy để phân xử. Cô ấy không chỉ mắng cháu mà còn không phân biệt đúng sai muốn động thủ. Nếu không, cháu cũng không làm phiền bác đâu. Cô ấy mắng cháu sao? Cô ấy mắng cháu là đồ đàn bà đanh đá, còn mắng Tiểu Diệp là đồ tạp chủng. Cháu đây một mình, nuôi Tiểu Diệp cũng không dễ dàng gì. Mẹ quá con côi này, còn phải bị bọn họ ức hiếp. Hóa ra là cô Cố Ninh. Sao, hai đứa bé này là con của cô sao? Phùng phu nhân. Bác gái,
Vừa nãy cô ta dẫn theo con của cô ta cùng nhau lăng mạ cháu và Tiểu Diệp, biết người biết mặt không biết lòng. Bác đừng để cô ta lừa gạt. Tôi còn chưa đến mức mắt mờ tai lãng. Cô Cố Ninh và nhân phẩm của hai đứa bé này tôi hoàn toàn yên tâm. Còn cô, bụng đầy ý xấu. Sao, còn muốn lợi dụng tôi hả? Không, bác gái, là Tiểu Diệp nói sai rồi. Bà, mẹ không dẫn tụi con đi. Là gì này? Chính là gì này? Mắng chúng cháu và mẹ. Tao cảnh cáo tụi bay. Nếu còn nói chuyện với bà nội tao như thế nữa, tao sẽ không khách sáo với tụi bay đâu. Cháu muốn không khách sáo với ai? Đối với các người. Các người tính là cái thá gì? Ông bà nội tôi là chủ tịch của tập đoàn Thượng Nguyên. Những gia đình nhỏ bé như các người có xứng đáng nói chuyện với tôi không? Nếu còn dám kêu nữa, tôi sẽ xử lý các người. Nam Mạt, đây chính là đứa con trai tốt mà cô dạy dỗ sao? Hôm nay có thể dựa vào thế lực nhà họ Thương xử lý người khác, đến ngày mai là có thể làm chuyện xấu không kiêng nể gì rồi. Bác gái không phải như vậy đâu. Cho dù Diệp Nhi có làm chuyện xấu, nó còn nhỏ cũng sẽ không bị phạt nặng đâu. Hơn nữa, Diệp Nhi cũng không nghĩ theo hướng đó. Vậy ý của cô là nếu nó thật sự có ý nghĩ như vậy, cô thật sự có thể bao che cho nó sao? Cô đừng có ở đây cắt xén câu chữ nữa. Tôi nói như vậy từ khi nào? Ngược lại là cô đấy. Nếu không phải vì cô, Diệp Nhi cũng sẽ không như vậy. Bác gái, những lời mắng chửi vừa nãy đều là người phụ nữ này dạy đấy. Bác cũng biết đấy, Diệp Nhi này từ nhỏ đã thông minh, học một biết 10. Cho nên còn không mau câm miệng cho tôi, thật là mất mặt. Phùng phu nhân, thời gian không còn sớm nữa, tôi đưa các cháu về trước đây. Chờ đã, khoan vội đi. Sao vậy? Trước đây, hai đứa trẻ này khi đưa thiệp mời cho cô, tôi mới biết cô là người của tập đoàn Sở Ca. Tôi muốn hỏi một chút, cô là người của tập đoàn Sở Ca sao? Tôi là trợ lý tổng giám đốc tập đoàn Sở Ca, sẽ thay cô ấy tham dự một số buổi tiệc quan trọng. Vậy thì tốt quá rồi. Đến ngày kia là sinh nhật của tôi muốn tổ chức một buổi tiệc sinh nhật ở nhà. Cô là trợ lý tổng giám đốc, vậy không phải có thể tham dự bình thường sao? Chắc là vậy. Vậy thì tốt quá rồi. Vậy ngày kia nhé, tôi sẽ đợi cô và cả gia đình cô ở tiệc sinh nhật. Đến lúc đó nhất định phải đến đấy nhé. Thật là tốt quá rồi. Mong sao mong chăng, cuối cùng cũng mong được cô đến. Hai đứa nhỏ không đến sao? Các cháu hơi ồn ào, sợ sẽ làm phiền tiệc sinh nhật của bác, nên tôi cho các cháu ở nhà rồi. Tuy nhiên các cháu có chuẩn bị một món quà sinh nhật cho bác. Không biết bác có thích không? Thích, đương nhiên là thích rồi. Chồng cô cũng không rảnh sao? Anh ấy hình như không thích tham dự những buổi tiệc như thế này lắm. Nếu đưa con vịt đó đến, lỡ như bị ai đó trong giới Việt nhìn thấy, e rằng bữa tiệc mừng thọ này sẽ bị hủy hoại mất thôi. Xem ra mối quan hệ giữa Cố Ninh và chồng cô ấy không tốt lắm. Vậy điều này có nghĩa là Hạng Vũ nhà chúng ta sẽ có hy vọng. Thôi được rồi, không sao đâu. Nào, chúng ta vào thôi. Phùng phu nhân, nếu bà có việc gì thì cứ đi làm đi. Được, vậy tôi đi tìm con trai tôi trước đây. Bữa tiệc mừng thọ này, những người tham dự đều là các gia tộc giàu có trong giới kinh doanh, những nhân vật có máu mặt. Sao? Ngay cả loại người cấp bậc trợ lý như cô cũng xứng đáng ở đây làm trò cười vậy? Tôi là trợ lý, vậy còn cô, con trai tôi, là người thừa kế tương lai của tập đoàn Thượng Nguyên. Chỉ như cô cũng xứng đáng được so sánh sao? Cô nói con trai cô là người thừa kế tương lai của tập đoàn Thượng Nguyên. Cô có bằng chứng không? Buổi họp báo do tập đoàn Thượng Nguyên tổ chức có công khai cô và con trai cô không? Cô hiểu cái gì chứ? Không công khai là vì con trai tôi còn nhỏ. Nhỏ? Tôi thấy là danh không chính ngôn không thuận thì đúng hơn. Cầm miệng đi. Cô dám đánh tôi? Đánh cô thì sao nào? Tôi chỉ là không cẩn thận làm đổ rượu vang lên người cô thôi mà. Cô cũng không đến mức phải lăng mạ tôi rồi còn đánh tôi chứ. Sao lại còn đánh người giữa chốn đông người thế này? Đúng vậy, thật độc ác, thật tàn nhẫn. Không ngờ khoảng thời gian cha con chúng ta lâu rồi mới ở bên nhau, ông Thương lại đối đầu gay gắt như vậy. Con cũng không ngờ
Lâu như vậy không gặp mặt, vừa gặp mặt cha đã ép con cưới một người phụ nữ như vậy. Cái gì gọi là cha ép con? Con và Mạt Nhi thanh mai trúc mã, vốn dĩ đã có một đoạn tình cảm. Hơn nữa, 5 năm trước con bé đột nhiên rời đi, không phải cũng đã giải thích rõ ràng với con rồi sao? Con còn muốn thế nào nữa? Đoạn tình cảm giữa tôi và cô ấy là do các người đơn phương tình nguyện. Con nói gì mà đơn phương tình nguyện? Đứa bé đó cũng là của con. Cô ta nói đứa bé đó là của con thì là của con sao? Con và cô ta chưa bao giờ có. Đó là do con say rượu đã cướp đi sự trong trắng của cô ấy. Đây là giấy trắng mực đen, chính là bằng chứng. Con còn gì để nói nữa không? Đứa bé này con nhận cũng phải nhận, không nhận cũng phải nhận. Nếu bị truyền thông phanh phui, con biết sẽ mang lại hậu quả nghiêm trọng đến mức nào cho tập đoàn Thượng Nguyên không? Con đã kết hôn rồi, cũng có con rồi. Con sẽ chịu trách nhiệm đến cùng với vợ và gia đình của mình. Cái loại đàn bà hạ đẳng xuất thân từ gia đình nhỏ bé đó làm sao lại bước chân vào cửa nhà họ Thương chúng ta được? Đừng tưởng cha không biết. Chúng ta tuyệt đối sẽ không chấp nhận. Ly hôn, nhất định phải ly hôn. Không ai có thể chi phối hôn nhân của con, kể cả cha cũng không được. Hỗn xược, đồ hỗn xược. Tôi cũng không phải là người được đằng chân lên đằng đầu. Chỉ cần cô chịu xin lỗi tôi có thể không truy cứu chuyện cô đánh tôi. Tại sao tôi phải xin lỗi? Tại sao? Cô không chỉ đánh người ta bị thương mà còn phá hỏng tiệc mừng thọ hôm nay. Cô không xin lỗi thì ai xin lỗi? Đúng vậy, cô không chỉ phải xin lỗi cô ấy mà còn phải xin lỗi Phùng Linh Ngọc. Cũng không biết từ đâu xông tới mấy con mèo con chó, thế mà lại vô lý như vậy. Thật xui xẻo. Xin lỗi đi. Xin lỗi đi. Xin lỗi đi. Xin lỗi đi. Ở đây khắp nơi đều có máy quay giám sát. Các người hoàn toàn có thể cử người đi điều tra rốt cuộc là ai động thủ trước, rồi hãy đến phán xét. Đúng sai của tôi cũng chưa muộn. Xảy ra chuyện gì vậy? Anh Hạ Vũ, cuối cùng anh cũng đến rồi. Sao anh lại đến đây? Không phải đã nói rồi sao, không cho anh lộ mặt mà. Chẳng lẽ Nam Mạt cũng trở thành chủ của anh ta? Cảm giác khủng hoảng khi bị cướp mất cái loại vịt trong tay này rốt cuộc là sao vậy? Sao cô lại có thể nói chuyện với anh Hạ Vũ như vậy? Anh ấy là người của tập đoàn Thượng Nguyên, cho dù là tổng giám đốc Thượng Nguyên mời đến cũng không được. Cô đang nói linh tinh gì vậy? Nói linh tinh gì chứ? Anh ấy là đàn ông của tôi. Tôi và anh Hạ Vũ quen nhau lâu rồi. Hai chúng tôi mới xứng đôi. Quen lâu rồi thì sao chứ? Chúng tôi là có giấy chứng nhận kết hôn hợp pháp. Có giấy chứng nhận kết hôn hợp pháp thì sao chứ? Giấy chứng nhận kết hôn hợp pháp. Anh Hạ Vũ, đủ rồi, tản ra đi, tản ra hết đi. Đứng đây vây quanh làm gì? Thật là... Tổng giám đốc Thương. Tổng giám đốc Thương. Tôi tìm cô mãi. Anh hình như là nhận nhầm người rồi. Tôi cũng nghĩ vậy. Tôi chắc là nhận nhầm người rồi. Anh Hạ Vũ, sao anh lại... Cô Nam Mạt, tiểu thiếu gia Thương Diệp đã đợi cô rất lâu trong thư phòng rồi. Hay là chúng ta đi tìm cậu ấy đi. Khoan đã. Cô lại muốn làm gì nữa? Cô đã là phu nhân của tổng giám đốc Thượng Nguyên rồi thì đừng có tơ tưởng đến chồng người khác. Muốn nhắm vào vị này, tôi khuyên cô bỏ ngay ý định đó đi. Cô đang nói gì vậy? Cô Nam Mạt, tiểu thiếu gia chắc đang đợi sốt ruột rồi. Hay là bây giờ chúng ta đi luôn đi? Nhưng tôi đây... Đừng nhưng nhị gì nữa. Đi thôi, tiểu thiếu gia đợi sốt ruột rồi. Tiểu thiếu gia quan trọng hơn. Chuyện của anh tôi về rồi tính sổ với anh sau. Thật không thể hiểu nổi. Rõ ràng đã có con rồi, cũng được nhận về rồi. Rõ ràng là vinh hoa phú quý bày ra trước mắt, còn đến tranh giành với tôi. Khoan đã, không phải là tổng giám đốc Thượng Nguyên đặc biệt mời anh đến đây chứ? Tôi đúng là người đàn ông tốt, vì người mình yêu lại có thể làm được đến mức này. Nếu có cơ hội, thật muốn gặp anh ấy. Cô thật sự muốn gặp anh ấy sao? Không, tôi chỉ muốn xem thử rốt cuộc là người đàn ông như thế nào, có thể rộng lượng đến vậy. Giới thượng lưu thật loạn. Diệp Phàm, đừng đùa nữa. Gọi anh đến đây chẳng phải là muốn làm chuyện này sao? Mạt Nhi, anh nhớ em quá đi.
Chúng ta đánh nhanh thắng nhanh đi. Em bảo anh điều tra thân phận của Cố Ninh thế nào rồi? Chắc ngày mai sẽ có kết quả rồi. Ngoài ra, anh còn phải nhắc nhở em một chuyện nữa. Chuyện gì? Thường Hạ Vũ hình như đối với thân phận của Diệp Nhi đã sinh nghi rồi. Hắn chẳng phải vẫn luôn nghi ngờ thân phận của Diệp Nhi sao? Còn gì nữa? Chỉ cần có Thương lão ra ở đây, hắn còn có thể làm trời làm đất sao? Hắn đã phái người đi xác minh rồi. Cái báo cáo giám định huyết thống đó chắc rất nhanh sẽ biết cái báo cáo đó là giả. Anh khuyên em vẫn nên chuẩn bị sớm thì hơn. Em tuyệt đối sẽ không để hắn đạt được mong muốn. Tổng giám đốc Thương, cái báo cáo này quả nhiên là giả. Có cái báo cáo xác nhận giả này rồi. Xem cô còn chối cãi thế nào. Chuyện gì thế này? Thiếu gia không hay rồi. Cô Nam Mạt đã tự kết liễu rồi. Thế nào rồi? Cô ấy có nghiêm trọng không? May mà, vết thương không sâu, không tính là nghiêm trọng. Về nhà, bồi bổ thân thể là được rồi. Mạt Nhi, con đang làm gì vậy hả? Sao đang yên đang lành lại đi tự kết liễu thế? Đúng vậy đó, con nói xem lỡ như có chuyện gì không hay xảy ra, người ta lại tưởng nhà họ Thương chúng ta đối xử tệ với con thế nào. Con bảo bác Thương ăn nói thế nào với bố mẹ đã khuất của con đây? Là lỗi của Mạt Nhi. Mạt Nhi xin lỗi bác trai bác gái, làm mọi người lo lắng rồi. Chỉ là gần đây con luôn nghe người ta nói Diệp Nhi không phải là con của anh Hạ Vũ, khiến anh Hạ Vũ cũng không tin Diệp Nhi. Mạt Nhi thật sự không còn cách nào khác, mới dùng cách này để chứng minh sự trong sạch của mình. Đứa trẻ Diệp Nhi này thông minh lanh lợi, hoạt bát hiếu động, cứ như đúc từ một khuôn, giống hệt Hạ Vũ hồi nhỏ. Ai dám nói Thương Diệp không phải là con của nhà họ Thương chúng tôi. Tôi là người đầu tiên không đồng ý. Con có bằng chứng ở đây có thể chứng minh. Chứng minh cái gì chứ? Người ta đã dùng cách tự kết liễu như thế này để chứng minh sự trong sạch rồi, còn có gì hay để chứng minh nữa? Đúng là không có gì hay để chứng minh. Công ty con còn có việc, con đi trước đây. Thường Hạ Vũ, anh sớm muộn gì cũng là của tôi. Con đến rồi sao? Gia Giật, bây giờ con cảm thấy thế nào rồi? Mẹ ơi, bụng con đau quá. Con sắp không xong rồi phải không mẹ? Sẽ không đâu. Mẹ tuyệt đối sẽ không để con xảy ra chuyện gì. Gia Giật, Gia Giật cố lên. Mẹ ở ngoài này với con. Người nhà dừng lại. Mẹ ơi, chúng ta có nên nói với bố một tiếng không? Bác sĩ, đứa bé thế nào rồi? Yên tâm đi, chỉ là thoát vị bệnh ở trẻ nhỏ thôi. Phẫu thuật thì rất thành công, không có vấn đề gì cả. Vậy thì tốt quá, cảm ơn bác sĩ. Không có gì. Sao cô ta cũng ở đây? Vũ Tranh, con đưa Gia Giật vào phòng bệnh trước đi. Mẹ đi hỏi bác sĩ một chút, có những điều gì cần chú ý không? Lần này cuối cùng cũng tai qua nạn khỏi. Chuyện này thật sự quá nguy hiểm. Hay là chúng ta dừng lại ở đây đi. Dù sao thì khoảng thời gian này chúng ta cũng đã kiếm được không ít lợi lộc từ tập đoàn Thượng Nguyên rồi. Có thể an hưởng tuổi già rồi. Không được, bây giờ dừng lại. Có xứng đáng với những vết thương em đang chịu không? Hơn nữa, đây là cơ hội trời ban. Là Thương lão già đó nhất quyết muốn nhận Diệp Nhi về. Chúng ta muốn một nửa tài sản của tập đoàn Thượng Nguyên. Không quá đáng chút nào. Lỡ như chuyện bại lộ thì sao? Họ biết được Diệp Nhi và tổng giám đốc Thương đó không có chút quan hệ huyết thống nào thì làm sao? Họ có tha cho Diệp Nhi, tha cho chúng ta không? Tổng giám đốc tập đoàn Thượng Nguyên hóa ra họ Thương. Thương Diệp vậy mà không phải con của anh ta. Ai đó? Ra ngoài đi. Tôi đã nhìn thấy cô rồi. Nếu còn không ra,
Mình không thể ngồi yên chờ mất mạng. Không gian trong phòng bệnh vốn đã chật hẹp. Sẽ không mất bao lâu, anh ta sẽ phát hiện ra mình. Chính là bây giờ. Đáng ghét. Cô Nam Mạt, ngay tại đây rồi. Cô chính là Cố Nhu. Bé ngoan, mẹ chải tóc cho con nhé. Trước khi đến, tôi đã điều tra qua thói quen sinh hoạt của cô rồi. Tôi biết cô đang giả điên. Chi bằng chúng ta nói chuyện một chút. Chúng ta có một kẻ thù chung. Đó chính là Cố Ninh. Nỗi hận của cô đối với cô ta chắc chắn không kém gì tôi đâu nhỉ. Cô mà chỉ thiếu một cơ hội báo thù thôi. Còn tôi có thể cho cô cơ hội này. Không ngờ tôi thành bộ dạng này rồi. Vẫn còn giá trị lợi dụng đấy. Mạng của cô Cố Ninh thật đáng giá quá. Vậy thì cô đồng ý rồi sao? Nói nghe xem nào. Kế hoạch gì? Chủ tịch Sở Ca sắp về nước rồi, sẽ tổ chức tiệc thương mại. Tôi muốn cô lấy mạng Cố Ninh giúp tôi. Đến lúc đó tôi sẽ với thân phận của tập đoàn Thượng Nguyên bảo đảm cô bình an vô sự. Nhất ngôn cửu đỉnh. Tổng giám đốc Cố, chủ tịch đến rồi. Lâu rồi không gặp. Lục Huyền, cô Ninh không nhận ra tôi nữa rồi sao? Lâu rồi không gặp. Không phải đã nói là tôi sẽ đi đón anh sao? Cố tình về sớm một ngày chính là để cho cô một bất ngờ. Nghe nói cô đã thôn tính tập đoàn Cố Thị, còn tìm được bố của Gia Giật và Vũ Tranh. Tôi biết ngay là anh muốn nghe chuyện phiếm. Những chuyện này nói 3 ngày 3 đêm cũng không hết. Đi thôi, chúng ta đi uống rượu. Hôm nay không say không về. Được. Nghe nói chủ tịch Sở Ca đã về nước rồi. Đến ngày kia còn tổ chức một buổi tiệc tối thương mại để làm quen. Đã gửi thiệp mời cho các công ty tập đoàn trong toàn thành phố. Vậy thì sao? Cô nghĩ tôi dựa vào cái gì ngồi lên vị trí tổng giám đốc? Chỉ là một thương hạ vũ nhỏ bé, có thể sánh được với chủ tịch của tập đoàn Sở Ca chúng tôi sao? Sao vậy? Bây giờ em đang ở đâu? Trước khi chuyện Thương Diệp chưa có kết luận, vẫn là đừng liên quan quá nhiều đến anh ấy. Em ở nhà, chuẩn bị ngủ rồi. Nếu không có gì thì cúp máy đi. Sau này, anh biết không, đã xảy ra. Sao anh lại ở đây? Câu này phải là anh hỏi em mới đúng. Sao em lại ở đây? Em và bạn đang nói chuyện ở đây. Bạn kiểu gì? Cần em lừa anh để đến gặp mặt tình nhân, kẻ thứ ba. Anh sỉ nhục tôi thì được, nhưng không được sỉ nhục anh ấy. Anh đừng quên quan hệ của chúng ta là gì. Chuyện của tôi anh đừng xen vào. Xin anh đừng vượt quá giới hạn. Được. Đây là cô nói đấy nhé. Hóa ra đây chính là cô Cố Ninh, Cố tiểu thư sao? Nghe nói cô ấy rất có bản lĩnh. Vừa về nước không lâu đã liên kết với Sở Ca thâu tóm tập đoàn Cố Thị. Nghe nói lần này chủ tịch Lục của Sở Ca đích thân mời cô ấy đến tham dự tiệc tối. Quan hệ rất tốt đấy nhỉ. Tôi còn nghe nói tập đoàn Cố Thị này vốn dĩ là của Cố Ninh, kết quả bị đứa em nhặt về cướp mất. Bây giờ xem ra đây chẳng phải là điển hình của nữ chính luôn được yêu ái sao? Người này sao lại cho mình một cảm giác như đã từng gặp ở đâu đó? Là ảo giác sao? Cô Ninh hôm nay rất xinh đẹp. Không biết lát nữa có thể mời cô nhảy điệu nhảy đầu tiên của buổi tiệc không? Sao vậy cô Ninh? Không có gì, chỉ là hơi bồn chồn không yên. Là đang lo cho Gia Giật và Vũ Tranh phải không?
Yên tâm đi, hai đứa nó tuy còn nhỏ, nhưng tinh danh lắm. Ý tưởng quái chiêu lại nhiều, giờ này không biết đang nhảy nhót ở đâu rồi. Nói cũng đúng, Chủ tịch Lục, đã nghe danh từ lâu. Không nể mặt chúng tôi sao? Sang bên kia uống vài ly đi. Mời. Người đẹp, có hứng thú uống một ly với mấy anh em bọn tôi không? Không hứng thú. Ăn mặc xinh đẹp thế này, chẳng phải là để câu đại gia sao? Giả vờ thanh cao cái gì? Tránh ra cho tôi, nếu chúng tôi không tránh thì sao? Đừng chạm vào tôi. Cút. Cố Ninh, em sao rồi? Có bị thương không? Anh. Cũng đúng, đây là tiệc tối của tập đoàn. Loại vịt như hắn làm sao có thể vào được chứ? Anh là ai, dám đối xử với tôi như vậy? Chủ tịch Lục. Chủ tịch Lục, là người phụ nữ này, cô ta quyến rũ chúng tôi trước. Đúng vậy, Chủ tịch Lục, chúng tôi suýt nữa đã mắc bẫy của con danh thối này rồi. Loại phụ nữ câu đại gia như thế này, anh nên đuổi cô ta ra ngoài. Nếu không sau này sẽ có thêm nhiều đại gia như anh. Gặp họa đấy. Đúng, gặp họa. Anh nói là tổng giám đốc điều hành của tập đoàn SK chúng tôi câu loại tiểu nhân như các anh sao? Cái gì? Tổng giám đốc? Các anh quả thật quá coi trọng bản thân rồi đấy. Tổng giám đốc Cố, hóa ra cô Cố Ninh chính là vị tổng giám đốc SK. Thần long thấy đầu không thấy đuôi đó. Trời, chuyện này sốc quá đi mất. Người vợ dữ dằn của tổng giám đốc Thương này là lịch cũng không nhỏ đâu. Người đâu? Đuổi hai người này ra ngoài cho tôi, cho vào danh sách đen. Chủ tịch Lục, chúng tôi sai rồi. Chúng tôi có mắt như mù, lần này xin hãy tha cho chúng tôi đi. Cô, tập đoàn SK của các người sao lại như vậy? Chẳng phải chỉ là một con tiện nhân dựa hơi đàn ông để leo lên sao? Có gì mà ghê gớm chứ? Rõ ràng là cô ta quyến rũ chúng ta trước, bây giờ còn muốn đuổi chúng ta ra ngoài. Cái thứ gì thế này? Đúng vậy, cái loại tập đoàn để phụ nữ ngồi lên vị trí tổng giám đốc này sớm muộn gì cũng sụp đổ. Chúng ta chờ ngày nó phá sản. Đúng, chúng ta đi, đi. Cố Ninh này, câu dẫn đủ loại đàn ông, cũng không xem lại mình là loại hàng gì. Anh Hạ Vũ, anh đợi em với. Anh Hạ Vũ, anh đợi em với. Kia là Cố Ninh sao? Kia hình như là Chủ tịch Lục. Anh Hạ Vũ, Cố Ninh này không phải đã đăng ký kết hôn với anh rồi sao? Sao còn với người đàn ông khác câu kéo mập mờ? Chẳng lẽ thật sự như cô ấy nói là dựa vào Chủ tịch Lục để leo lên sao? Nếu là em, tuyệt đối sẽ không như cô ta, ăn trong bát lại nhìn trong nồi. Cố Ninh này thật là làm mất mặt phụ nữ chúng tôi. Đủ rồi. Có phải em từ trước đến giờ chỉ xem anh là cha của đứa trẻ, hoặc là một người không quan trọng? Anh có thể sỉ nhục tôi, nhưng không thể sỉ nhục anh ấy. Nếu đã như vậy, vậy anh sẽ tôn trọng lựa chọn của em. Về đi. Tập đoàn Thượng Nguyên có tham gia buổi tiệc tối này hay không cũng không có ý nghĩa gì. Được, Mạt Nhi sẽ gọi cho bác gái chuẩn bị món ngon cho anh. Bảo bối Lâm Diên, bảo bối, vì em, anh cái gì cũng nguyện ý. Lâm tổng, anh thật đáng ghét. Cái đáng ghét mà các cô gái nói chẳng phải là thích sao? Tối nay có muốn đến nhà anh không? Anh bảo con mèo nhà anh biểu diễn nhào lộn cho em xem. Cô trợn mắt nhìn cái gì mà nhìn hả? Còn nhìn nữa, tôi lấy mắt cô. Cô ta dám nhìn ông đây sao? Cút ngay. Lâm Diên, anh không nhận ra em sao? Cô là ai vậy? Dựa vào đâu mà phải nhớ cô? Bây giờ anh lại dám nói chuyện với em như vậy? Cố Nhu, sao em lại ở đây? Không phải em nên ở bệnh viện tâm thần sao? Hóa ra anh vẫn luôn biết em ở đó, nhưng anh chưa từng nghĩ đến việc cứu em. Cố Nhu, nói thật với em nhé, hai chúng ta ở bên nhau chỉ là mỗi người lấy thứ mình cần thôi. Vốn dĩ sự sủng ái của anh dành cho em
còn có thể kéo dài thêm chút nữa. Có trách thì trách chính em. Đã rơi vào bẫy của Cố Ninh rồi. Anh câm miệng lại. Anh biết em đã mất con của anh rồi không? Ở bệnh viện tâm thần, bị bọn họ hành hạ đến mất con. Em không một ngày nào không mong chờ anh đến cứu em. Còn anh thì sao? Mới có mấy ngày thôi, anh đã có người phụ nữ khác rồi. Chẳng phải chỉ là đứa trẻ sao? Em muốn sao? Lại đây, bây giờ tôi có thể cho cô. Không cần. Cố Nhu, đồ đàn bà điên nhà cô muốn làm gì? Tôi muốn lấy thịt anh, lấy máu anh, lấy mắt anh, đặt lên đầu giường nhà tôi, để anh mỗi ngày đều nhìn tôi. Chỉ có thể nhìn tôi. Cứu mạng. Lấy mạng người rồi. Cứu mạng. Lấy mạng người rồi. Lấy mạng người rồi. Chuyện gì thế? Có người điên đang lấy mạng người ở trong đó. Cố Ninh, không hay rồi. Người điên đang lấy mạng người. Lẽ nào là Cố Nhu? Không được, mình cũng phải đi xem sao. Ở đây xảy ra chuyện gì vậy? Cố Ninh, cứu tôi với. Tôi sai rồi. Tôi đảm bảo sau này tôi sẽ không bao giờ làm khó cô nữa. Cô bảo tôi đi hướng đông, tôi tuyệt đối không đi hướng tây. Cố Nhu, sao cô lại ở đây? Lâm Diên, anh đúng là đồ cặn bã. Đúng, tôi chính là cặn bã. Tôi cặn bã cũng hơn cái đồ đàn bà điên như cô. Tất cả là vì cô. Cô đã hủy hoại tất cả của tôi. Bây giờ cô hài lòng rồi chứ? Vui rồi chứ? Cố Nhu, Cố Ninh, cô sẽ không được mất mạng tử tế. Cô rơi vào kết cục như ngày hôm nay, tất cả là do cô tự chuốc lấy. Liên quan gì đến tôi? Là tôi ép cô ở bên anh ta sao? Hay là tôi ép cô thế chấp Cố thị? Tôi là tự chuốc lấy. Nhưng cô cũng không thoát được đâu. Cố Ninh, tôi đã nói rồi, chỉ cần có ngày tôi ra ngoài, tôi nhất định sẽ xử lý cô thành trăm mảnh. Cô có biết khoảng thời gian này của tôi đã trôi qua thế nào không? Chị sống không bằng mất mạng đấy. Chị. Nhưng cô có biết không, khi tôi bị những người đó lăng nhục sâu xé bắt nạt, trong đầu tôi lại nảy sinh ra một loại tâm lý hối hận. Tôi lại hối hận vì đã bắt nạt cô. Nhưng tôi rất nhanh lại dập tắt cái suy nghĩ ngu xuẩn này. Điều duy nhất tôi hối hận là đã không thể loại bỏ cô để trừ hậu họa. Cho nên bây giờ tôi đã rút ra bài học. Tôi sẽ lấy trái tim cô, phân cô thành 8 mảnh. Mơ đi. Cố Ninh, em không sao chứ? Thật sự là anh. Đừng sợ, có anh ở đây, anh sẽ không để bất cứ ai làm hại em. Người đâu? Mau lôi cô ta ra ngoài cho tôi. Cô. Không sao đâu, ngoan nào, sẽ ổn ngay thôi. Đã lớn thế này rồi mà vẫn còn sợ đau sao? Trong mắt tôi, cô ấy mãi mãi là một đứa trẻ. Có người chồng như anh, thật là hạnh phúc. Rồi, tôi băng bó xong rồi nhé. Cảm ơn anh nhé. Nếu không có anh, em có lẽ đã... Không phải em đang ở cùng Lục Huyền sao? Sao anh ta không bảo vệ em? Em bảo anh ấy đi sơ tán đám đông rồi. Anh ấy không biết em đang đối phó với Cố Nhu. Vào thời khắc quan trọng như thế này, anh ta đáng lẽ phải ở bên cạnh em, bảo vệ em không rời nửa bước. Nếu anh đi sớm hơn 1 phút, tối nay em đã mất mạng rồi. Đi sớm hơn 1 phút. Anh đã đến dự tiệc tối sao? Đã đến. Anh còn thấy 2 người đứng cùng nhau, rất thân mật. Em và anh ấy không như anh nghĩ đâu. Vậy thì là thế nào? 5 năm trước, Cố Nhu đã phóng hỏa đốt em. Là anh ấy đã cứu em. Nếu không có anh ấy, em có lẽ đã không sống được đến bây giờ. Em không có ý định giải thích gì cả. Em chỉ là không muốn bị một số người hiểu lầm. Xem ra mình thật sự đã hiểu lầm cô ấy rồi. Nhưng có một chuyện rất kỳ lạ. Cố Nhu rõ ràng đã bị em đưa vào bệnh viện tâm thần, canh phòng nghiêm ngặt rồi. Tại sao vẫn xuất hiện ở tiệc tối? Vì có người cố tình nhắm vào em, muốn hại em. Sẽ là ai đây? Có mắt như mù, tôi không dám nữa. Để mày bắt nạt thiếu phu nhân nhà tao, tôi không dám nữa. Còn dám nữa không? Không dám nữa. Xem mày còn dám nữa không? Tiếp tục đánh cho tôi, đánh cho đến khi chúng phục thì thôi. Tôi phục rồi.
Tôi thật sự phục rồi. Chúng tôi thật sự phục rồi. Đánh cho đến khi tôi phục thì thôi. Đánh. Alo, Tổng Giám đốc Thương. Hai người họ đều đang được chăm sóc chu đáo rồi. Yên tâm đi, hai tên đó, anh đi điều tra xem. Cố Nhu làm sao mà ra được. Điều tra ra chưa? Đã điều tra ra rồi Tổng Giám đốc Thương. Theo lời khai của người ở bệnh viện tâm thần là được một người đàn ông đón ra. Người đàn ông đó còn đưa không ít tiền để hối lộ bác sĩ nữa. Người đàn ông thế nào? Tôi đã chụp một bức ảnh ở phòng giám sát. Đã gửi cho anh rồi. Anh xem qua đi. Tiếp tục điều tra người đàn ông này, mọi nhất cử nhất động đều không được bỏ qua. Vâng, Tổng Giám đốc Thương. Em hình như quen người đàn ông này. Xin lỗi, em quá tò mò nên mới. Không sao. Sao em lại quen người đàn ông này? Nói thử xem. Xem ra như vậy, tìm được người đàn ông này và điều tra người đàn ông này, thời gian sẽ rút ngắn đi rất nhiều. Vừa hay để mình thử thăm dò xem tình cảm của anh ấy đối với Nam Mạt là loại tình cảm gì. Còn có Thương Diệp, rốt cuộc có phải là con của anh ấy không? Một thời gian trước, em đã đến bệnh viện, thấy Nam Mạt qua lại mật thiết với người đàn ông này. Đã nghe lén được một số chuyện. Em đến bệnh viện. Sao em lại đến bệnh viện? Là Gia Giật bị bệnh. Đến bệnh viện ở 2 ngày. Bây giờ đã hồi phục rồi. Sao lúc đó không nói cho anh biết? Chuyện này hình như không phải là trọng điểm của chuyện này nhỉ? Chuyện này nói sau đi. Nói thử xem, em đã nghe lén được những gì? Trước khi nói, em muốn hỏi anh một chuyện. Tổng Giám đốc Thương và anh rốt cuộc là quan hệ gì? Chuyện này có liên quan đến Tổng Giám đốc Thương, cũng có liên quan đến tập đoàn Thượng Nguyên. Thương Diệp không phải là con của Tổng Giám đốc Thương. Hơn nữa Nam Mạt để Thương Diệp nhận Thương Đồng là vì muốn chia chác tài sản của tập đoàn Thượng Nguyên. Thì ra là vậy. Anh sớm đã đoán ra rồi. Một điểm rất kỳ lạ là không biết vì sao Nam Mạt khắp nơi làm khó em, còn tìm mọi cách để em ly hôn với anh. Thậm chí không ngại nói với em. Nói gì? Cô ấy nói Thương Diệp là con của anh. Con của anh. Vậy nên anh và Nam Mạt còn có Tổng Giám đốc Thương rốt cuộc là quan hệ gì? Cô ấy tìm mọi cách để em ly hôn với anh. Chẳng lẽ là các người là quan hệ tay ba? Tổng Giám đốc Thương yêu mà không có được, lại vì là bạn cũ với anh nên mới đành lòng cắt đứt tình yêu. Cái đầu nhỏ của em suốt ngày chứa đựng những gì vậy? Mối quan hệ này của các người thật sự quá quanh co kỳ lạ, thật sự khiến người ta không thể giải thích. Sau này em sẽ biết thôi. Sau này sẽ không quá lâu đâu. Tổng Giám đốc Thương, tôi tìm được người đàn ông này rồi. Sao cô không hành động theo kế hoạch ban đầu? Sao lại đi trêu chọc tên cặn bã đó? Cô có biết vì cô mà tất cả mọi thứ của tôi đều đổ sông đổ bể rồi không? Kế hoạch của cô là để tôi ở buổi tiệc tạt rượu lên người Cố Ninh, rồi nhân lúc cô ta thay quần áo lấy mạng cô ta. Thật thấp kém. Cô nói gì? Rõ ràng tôi có thể ở hội trường lấy mạng cả 3 người. Cô lại không đến giúp tôi, ngược lại để người khác bắt tôi. Cô thật vô liêm sỉ, đúng là bị thần kinh. Tôi không phải. Bây giờ tôi là người có danh tiếng. Con trai tôi sau này sẽ là người thừa kế của tập đoàn Thượng Nguyên. Tôi có rất nhiều thời gian để tận hưởng cuộc sống. Dựa vào đâu mà phải ngồi tù thay cô chứ? Vậy là ngay từ đầu cô đã không có ý định giúp tôi. Vậy là cô chỉ xem tôi như hòn đá lót đường trên con đường thành công, chứ còn gì nữa. Một cuộc đời nát bét như cô sao có thể so sánh với tôi được? Cô nên cảm ơn tôi đã cho cô một cơ hội báo thù. Cảm ơn cô. Tôi nói cho cô biết, sau này nếu còn không làm theo kế hoạch, tôi sẽ giống như Cố Ninh, nhốt cô vào bệnh viện tâm thần. Tôi không tốt bụng như cô ta đâu. Sai người theo dõi cô, tôi sẽ khiến cô sống không bằng mất mạng. Nhớ chưa? Cút ngay cho khuất mắt tôi. Cứ nhìn thấy cô là tôi thấy phiền. Nếu không phải cô có thủ án với Cố Ninh, cô nghĩ tôi sẽ để mắt đến cô sao? Mạt Nhi. Cô mới là người đáng bỏ mạng nhất.
Khoan đã. Sao vậy? Cô ta hình như không còn mạng nữa rồi. Vậy chúng ta phải làm sao đây? Cảnh sát sẽ không đến bắt chúng ta chứ? Đừng sợ, cô ta chỉ là một kẻ thần kinh. Mất mạng ở đâu cũng là chuyện bình thường. Đợi đến tối, anh sẽ tìm một ngọn núi phía sau để chôn cô ta. Sẽ không ai phát hiện ra đâu. Được. Tổng giám đốc Thương, bọn họ lại có động tĩnh rồi. Người đàn ông đó vác một cái bao tải, không biết lái xe đi đâu. Bao tải? Chẳng lẽ là lấy mạng người phi tăng sát? Chúng ta phải đi xem sao. Có vị trí theo thời gian thực không? Có, tôi đã cho người lắp đặt hệ thống định vị trên xe của hắn. Lát nữa sẽ gửi cho anh. Chỉ là, Tổng giám đốc Thương, anh thật sự muốn đi một mình sao? Chuyến này sẽ không an toàn lắm đâu. Hay là em cứ ở nhà đợi anh đi. Xin lỗi, em có lý do nhất định phải đi. Anh làm gì vậy? Nếu em muốn đi, vậy anh sẽ đưa em đi. Nhưng em phải nhớ kỹ, không được làm bất kỳ hành động nguy hiểm nào nấp sau lưng anh. Mọi chuyện có anh lo, biết chưa? Không sao. Cái gì đây? Dấu hiệu. Dấu hiệu sao? Nếu đào cái bao tải này lên mà bên trong thật sự có một xác, chúng ta phải luôn chuẩn bị tinh thần bị đổ tội. Không sao đâu, có anh ở đây. Không ngờ Nam Mặt này ngay cả chuyện lấy mạng người như thế này cũng làm ra được. Vì lấy mạng Cố Nhu rồi lại đổ tội cho em. Đây là cách đơn giản nhất để trả thù em. Khoan đã. Cô ấy hình như còn sống. Thế còn chờ gì nữa? Mau đưa cô ấy đến bệnh viện điều trị đi. Nam Mạt là một mối họa ngầm. Không biết cô ta còn lợi dụng nhà họ Thương làm ra chuyện gì nữa. Hay là chúng ta phơi bày chuyện này ra, đuổi cô ta ra khỏi nhà họ Thương? Không được, chúng ta không có chứng cứ. Hơn nữa, bây giờ nếu nói cho nhà họ Thương biết, theo tính cách của chủ tịch Thương, rất có thể sẽ vì Nam Mạt là con gái của bạn cũ của ông ấy mà mềm lòng. Vậy ý của em là chúng ta phải thu thập đủ chứng cứ, trước mặt mọi người vạch trần âm mưu của Nam Mạt. Làm gì đấy? Anh còn không buông tay ra, em cắn anh đấy. Cắn chỗ này. Tôi là bố của Thương Hạ Vũ. Cháu chào bác. Xin hỏi bác đến đây tìm cháu có chuyện gì không? Tôi với tư cách là bố của Thương Hạ Vũ yêu cầu cô ly hôn với con trai tôi và trả hai đứa trẻ lại cho chúng tôi. Muốn bao nhiêu tiền, cô cứ ra giá đi, chúng tôi sẽ cố gắng đáp ứng cô. Hai bố con các người đúng là một rộp, đều coi con cái như giao dịch đúng không? Xin lỗi, không thể nào. Chắc hẳn cô cố ở ngoài cũng là người có tiếng tăm. Nếu làm lớn chuyện lên sẽ không hay đâu nhỉ. Bác nói vậy là có ý gì? Đe dọa cháu sao? Lẽ nào còn muốn tôi đem những chuyện xấu xa cô đã làm phơi bày ra ánh sáng sao? Con gái con lứa
ít nhất cũng phải có chút liêm sỉ chứ. Chuyện xấu xa. Loại phụ nữ như cô tôi gặp nhiều rồi, chẳng bằng Mạt Nhi nửa điểm. Tóm lại, làm con dâu nhà họ Thương chúng tôi, cô hoàn toàn không đủ tư cách. Mau ly hôn với con trai tôi đi. Tôi không muốn nói lại lần thứ hai. Hóa ra lại là Nam Mạt giở trò. Được thôi, muốn ly hôn, bảo con trai bác đến nói chuyện với cháu. Chỉ cần anh ấy đồng ý, cháu không có ý kiến gì cả. Chỉ có một điều, các người đừng hòng mang lũ trẻ đi. Cô nói nghe nhẹ nhàng thật đấy. Đến lúc đó, cô không chịu ký thì sao? Bây giờ, cô phải viết rõ ràng rành mạch ra giấy cho tôi. Hạ Vũ, con đến đúng lúc lắm. Bây giờ nói rõ với con đàn bà đó đi, ly hôn với nó. Cưới Mạt Nhi, con đàn bà này vẫn chưa từ bỏ ý đồ xấu, nhất quyết bám lấy con không buông. Con sẽ không ly hôn với Cố Ninh đâu, cả đời này cũng không. Con... Anh buông em ra, anh làm em đau rồi. Cái gì mà chỉ cần anh đồng ý thì em sẽ không có ý kiến, có thể ký đơn ly hôn bất cứ lúc nào. Cuộc hôn nhân của chúng ta, lẽ nào trong mắt em chỉ là một cuộc giao dịch có thể kết thúc bất cứ lúc nào sao? Em không nói như vậy, nhưng em lại nghĩ như vậy. Anh làm gì vậy? Em là của anh, cả đời đều là của anh. Không được, lát nữa bọn trẻ đến thì sao? Không sao, anh đã đưa hai đứa nó đến chỗ Phùng phu nhân rồi. Vào ngày mai, Phùng phu nhân sẽ đưa chúng ra nước ngoài để tránh mặt một thời gian. Yên tâm đi, Phùng phu nhân rất thích chúng, sẽ đối xử tốt với chúng. Sao anh biết Phùng phu nhân? Bà tiểu công chúa tiểu hoàng tử nhà chúng ta cuối cùng cũng về nhà rồi. Nào, mau theo bà vào trong. Gì xấu xa này? Lén lút muốn làm chuyện xấu gì đây? Mình phải đi theo xem sao. Thế nào rồi? Cố Nhu đã được chôn cất xong rồi, em cứ yên tâm, không có bất kỳ ai nhìn thấy cả. Vậy thì tốt rồi, chúng ta chỉ cần chờ đợi một thời cơ để vạch trần chuyện này ra, rồi đổ tội cho Cố Ninh. Chuyện này thật sự có thể làm đến mức không sơ hở chút nào sao? Lỡ như bị cảnh sát bắt được là do chúng ta làm thì phải làm sao? Được rồi, một người đàn ông trưởng thành làm việc lại cứ rụt rè sợ sệt. Anh... Được rồi, 2 ngày nay đừng liên lạc với em trước đã. Lỡ như bị người khác biết được mối quan hệ của chúng ta thì mọi chuyện sẽ đổ bể hết. Lần này nếu không phải nhờ Diệp Nhi thì chúng ta đã bị phát hiện rồi. Cái thứ con nít danh này. Cố Ninh đưa chúng đến nhà họ Thương, liệu có phải là có âm mưu gì không? Cố Ninh bây giờ lại để cái thứ con nít danh này nhúng tay vào, chắc chắn là đã nhận ra điều gì đó rồi. Cho nên mới để cái thứ con nít danh này đến nhà họ Thương tìm chứng cứ của chúng ta. Không được, em nhất định phải ngăn chặn tất cả chuyện này xảy ra trước khi bọn chúng tìm được chứng cứ. Phải trừ khử nó. Em muốn làm gì? Có cái thứ con nít danh này ở đây, còn sợ không có cách sao? Trước đây thấy cái này còn danh chơi khá tốt, sao bây giờ lại hỏng rồi? Anh nhớ trước đây Diệp Nhi từng nói chiếc đồng hồ của Cố Vũ Tranh chỉ nhận diện chính nó, bất kỳ ai khác đều không thể động vào. Muốn dùng cách này để gửi tin nhắn cho Cố Ninh có lẽ không được. Chúng ta không động được, còn nhóc này có thể. Ý em là sao? Cháu Ninh, Vũ Tranh hình như biến mất rồi, giờ phải làm sao đây? Không sao đâu, con bé này luôn thích dẫn theo em trai ra ngoài thám hiểm. Nhưng mà Gia Giật vẫn ở bên cạnh bác mà. Mẹ, lần này chị thật sự mất tích rồi. Cái gì? Mẹ đến ngay đây. Chỉ thế này mà cũng muốn trói được tôi. Mơ đẹp đi. Vũ Tranh, mẹ nghe con nói trước đã. Con bị Nam Mạt và một người đàn ông bắt cóc rồi, nhưng hiện tại con tạm thời không sao. Mẹ không cần lo lắng. Con gửi vị trí của con và đoạn ghi âm nghe được tối qua cho mẹ. Được, con nhất định phải trốn kỹ,
Tuyệt đối đừng phát ra tiếng động, mẹ đến ngay đây. Tôi không bảo anh trông chừng người sao? Người đâu rồi? Không sao, không sao, nó là một đứa trẻ 5 tuổi, có thể trốn đi đâu được chứ, nhất định vẫn còn trong căn phòng này, thế thì anh còn không mau đi tìm đi. Đồ con nít danh, mày ở đây sao? Vũ Tranh. Vũ Tranh. Không được. Mình nhất định phải vực dậy tinh thần. Phải làm sao đây? Mình nhất định sẽ nghĩ ra cách. Nhất định có thể. Định vị Vũ Tranh gửi đến, chắc là ở đây rồi. Vũ Tranh. Vũ Tranh. Đừng sợ, mẹ đến rồi. Mẹ cởi trói cho con đây. Những người liên quan bây giờ càng ngày càng nhiều, không biết còn phải đấu đến bao giờ. Đây không phải là ý định ban đầu của chúng ta. Vào ngày mai Thương lão gia sẽ công bố thân phận của Diệp Nhi, tổ chức họp báo rồi. Bây giờ anh muốn rút lui sao? Em nói cho anh biết, tuyệt đối không thể. Bây giờ mọi chuyện đã thành ra thế này, thậm chí còn lấy mạng người. Nếu không lấy được một nửa tài sản của nhà họ Thương, em tuyệt đối sẽ không dừng tay. Mạt Nhi, tất cả những lời khuyên của anh dành cho em bây giờ đều là phản bội. Bây giờ anh hoặc là rời đi cho em, hoặc là im miệng. Em biết mà, anh sẽ không rời bỏ em. Được thôi, vậy bây giờ anh hãy chứng minh cho em thấy anh sẽ không rời bỏ em, không phản bội em. Em muốn chứng minh thế nào? Hóa ra cô đã tỉnh rồi sao? Mới tỉnh không lâu. Nếu đã nói như vậy, những gì chúng tôi vừa nói cô đều nghe thấy rồi. Mình vừa nghe thấy những gì anh ta nói, có vẻ như anh ta muốn thuyết phục Nam Mạt dừng tay. Mình cũng có thể tận dụng nó, xúi giục lại với anh ta. Nếu tôi nghe được thì sao? Nếu tôi không nghe thấy thì sao? Đã nghe những lời nói, vậy tôi sẽ... Cảm ơn cô, cho tôi một lý do để lấy mạng cô. Vì thế, cách anh chứng minh với Nam Mạt là lấy mạng tôi. Dừng lại ngay. Thế nào rồi, em ổn chứ? Hãy mang anh ta đi theo tôi. Đợi một lát, có lẽ anh ấy có thể giúp chúng ta. Giúp cô. Đừng nghĩ đến điều đó nữa. Tôi ước gì tôi có thể lấy mạng cô ngay bây giờ. Tại sao anh lại hận tôi? Tôi không hận cô, nhưng cô đã chặn đường của Mạt Nhi. Đáng ghét. Anh đã bao giờ nghĩ về điều đó chưa? Lấy mạng tôi, hậu quả của anh là gì? Mạt Nhi đã nói, bất kể kết quả thế nào, ngay cả khi tôi mất mạng, cô ấy sẽ giúp tôi trốn thoát. Đây là tội lấy mạng người. Nếu anh lấy mạng ai đó, anh phải trả giá bằng mạng sống của mình. Anh có hiểu nguyên tắc này không? Nam Mạt lừa gạt anh, chỉ muốn sử dụng anh, che giấu mọi tội ác của mình. Tôi nói cho cô biết, lời nói vô lý của cô, tôi sẽ không tin một lời nào trong đó. Tốt, vậy thì hãy để tôi nói theo cách khác. Anh có biết tại sao cô ấy lại bỏ anh một mình ở đây vào đêm nay không? Bởi vì ngày hôm sau, buổi họp báo của Diệp Nhi được tổ chức ở đây. Cô ấy sẽ tham dự. Không, đó là vì sự can ngăn của anh. Nó làm cô ấy trở nên phòng thủ. Tối nay, đó là lúc cô ấy bỏ rơi anh. Không, không thể nào. Cô lừa tôi. Nam Mạt trước đó đã dùng danh nghĩa của tập đoàn Thượng Nguyên gọi điện cho cảnh sát, nói ở đây có người lấy mạng người. Tin rằng không lâu nữa cảnh sát sẽ dẫn người đến lục soát. Không thể nào. Cô ấy yêu tôi. Cô ấy sẽ không làm chuyện này. Cô ấy đã nói, đợi cô ấy lấy được tài sản của tập đoàn Thượng Nguyên, cô ấy sẽ đưa tôi
Cùng rời đi mà. Họ đến rồi. Thấy anh không làm Vũ Tranh bị thương, tôi cho anh một cơ hội, giúp chúng tôi tại buổi họp báo, chỉ điểm Nam Mạt. Có lẽ anh còn cơ hội được giảm án. Không đồng ý cũng được. Đợi con trai anh trưởng thành, có lẽ anh sẽ ra ngoài được. Anh tự xem mà làm đi. Tại sao? Tại sao cô ấy lại làm như vậy? Khi con người đối mặt với phú quý đều tham lam. Chỉ cần có một, sẽ muốn có hai. Nam Mặt là số ít người không quá coi trọng đạo đức. Nếu tôi giúp các người sẽ cho tôi cái gì? Một khoản tiền đủ để anh mang theo con trai anh sống yên ổn hết quãng đời còn lại. Ít nhất là trước khi anh ra tù, thằng bé sẽ không quá khổ sở. Thật sao? Tôi với tư cách tổng giám đốc Sở Ca hứa với anh, những người có mặt ở đây đều là nhân chứng của anh. Được. Nếu đã vậy, tôi sẽ cho cô thêm một manh mối quan trọng. Cố Nhu mất mạng rồi, bị tôi tự tay chôn ở núi sau. Mạt Nhi, cô ấy muốn dùng điều này để uy hiếp cô. Cô cẩn thận một chút. Cố Nhu vẫn còn sống, đã được chúng tôi cứu, đã đưa vào bệnh viện để chăm sóc bí mật rồi. Cái gì? Mẹ và ba đều rất lợi hại. Họ chính là hóa thân của siêu nhân. Tổng giám đốc Thương, một tin tốt, một tin xấu. Anh muốn nghe cái nào trước? Đừng ép tôi đánh anh. Buổi họp báo đã bắt đầu rồi. Nếu anh còn chưa đến, Chủ tịch Thương e rằng sẽ thay anh đích thân nhận lại Thương Diệp. Còn một cái nữa thì sao? Cố Nhu tỉnh rồi. Cố Nhu đã tỉnh rồi. Thật sao? Nhưng buổi họp báo vẫn đang diễn ra theo kế hoạch. Vậy chúng ta phải ngăn chặn tất cả những điều này mới được. Anh định làm thế nào? Anh đã phái người đi đón Cố Nhu rồi, nhưng còn một số bằng chứng cần phải đi lấy. Chúng ta hành động riêng. Em đưa mọi người đến buổi họp báo trước. Bà xem, thời gian buổi họp báo sắp đến rồi. Sao nó vẫn chưa đến? Có lẽ bị chuyện gì đó làm chậm trễ rồi. Đợi thêm chút nữa đi. Có chuyện gì vậy? Tổng giám đốc Thương sao vẫn chưa đến? Có lời đồn, nghe nói tổng giám đốc Thương không nhận người con riêng này. Chắc là đang ở nhà tức tối đây mà. Bác trai, hay là cháu đi tìm anh Hạ Vũ nhé. Cháu gọi điện cho anh ấy, thế nào cũng không được. Anh ấy sẽ không gặp chuyện gì chứ? Không cần. Bác sẽ thay thằng nhóc thối tha này lên sân khấu. Kính thưa quý vị, chào mừng quý vị đến với buổi họp báo do Tập đoàn Thượng Nguyên tổ chức. Chúng tôi, khoan đã. Cố Ninh, sao cô lại đến đây? Cô không phải đã nhờ phúc của cô tôi vẫn sống tốt. Tôi biết anh ấy ở chỗ cô. Cô không muốn Diệp Nhi nhận tổ quy tông nên mới không cho anh ấy đến. Nhưng cô có oán hận gì thì trút hết lên người tôi. Diệp Nhi vô tội, cô đừng làm hại nó. Chuyện này là sao? Chuyện này sao lại liên quan đến cả tổng giám đốc Cố? Chắc anh vẫn chưa biết nhỉ? Chuyện giữa tổng giám đốc Thương và tổng giám đốc Cố đã lan truyền khắp nơi rồi. Các hãng truyền thông lớn của chúng tôi đều ngầm hiểu, đang chờ họ công khai đây này. Cầu xin cô, hãy cho Diệp Nhi về nhà đi. Cô rốt cuộc đang nói cái gì vậy? Về hay không về nhà thì liên quan gì đến tôi? Sao lại là cô nữa? Cô lại nói gì với Mạt Nhi rồi? Khiến con bé khóc thành ra thế này. Cái thứ đàn bà như cô, sao lại độc ác như vậy? Nói về bắt nạt, sao không nói Nam Mạt bắt nạt Tiểu Ninh nhà tôi đi? Cô đúng là mặt dày thật đấy. Lời nói chuyện với cô. Tổng giám đốc Cố, tổng giám đốc Thương đâu? Sao anh ấy vẫn chưa đến? Đúng vậy, cô đã đến rồi. Sao tổng giám đốc Thương vẫn chưa đến? Có phải thật sự trốn đi rồi không? Tổng giám đốc Thương cũng không đến sao? Cô bớt giả tạo đi. Tôi biết, tất cả đều do cô xúi giục. Cô chắc chắn biết vị trí của nó. Mau bảo nó đến đây. Tôi không quen biết tổng giám đốc Thương nào cả. Cái gì? Mau nhìn kìa, tổng giám đốc Thương đến rồi. Tổng giám đốc Thương chính là anh. Là tôi.
Anh biết em rất ngạc nhiên, nhưng khoan hãy ngạc nhiên. Sau khi chuyện này qua đi, anh sẽ giải thích rõ ràng cho em. Xin lỗi, bây giờ mới xuất hiện tại buổi họp báo này. Nhưng tôi xuất hiện ở đây không phải để tiếp tục chuyện này, mà là để buổi họp báo này bị hủy bỏ tại đây. Đồ nghịch tử, con biết con đang nói gì không? Anh Hạ Vũ, sao anh lại như vậy? Em không phải đã tác thành cho hai người rồi sao? Sao anh vẫn còn đối xử với em như vậy? Xin lỗi, tôi không biết cô đang nói gì. Được, nếu đã như vậy thì hãy để tất cả mọi người đều biết hai người là một cặp cẩu nam nữ như thế nào. Mạt Nhi, con đang làm gì vậy? Bác trai, con cũng không còn cách nào khác. Tất cả là do họ ép con. Tôi đường đường chính chính không sợ tiếng xấu, nhưng nếu những gì cô nói đều là giả dối, tôi sẽ dùng pháp luật để bảo vệ quyền lợi của mình. Kính thưa quý vị, tôi và anh Hạ Vũ vốn là thanh mai trúc mã, tình cảm rất tốt đẹp. Khi chúng tôi sắp bàn chuyện cưới hỏi, tôi bất ngờ biết mình có thai. Tôi vui mừng báo cho anh ấy, nhưng anh ấy lại bảo tôi bỏ đi. Sau này tôi mới biết, hóa ra trước khi tôi mang thai, họ đã lén lút với nhau, thậm chí còn mang thai cùng lúc với tôi. Xem ra cặp song sinh của tổng giám đốc Cố quả thực có tuổi xấp xỉ với Thương Diệp. Nếu thật sự là như vậy thì thật quá kinh tởm. Đúng vậy, tôi còn tưởng trước đây họ là một cặp xứng đôi, hóa ra cũng là dẫm đạp lên người khác để leo lên. Về những điều cô Nam Mặt vừa nói, tổng giám đốc Thương Anh có gì muốn nói không? Vô căn cứ. Hạ Vũ Anh vì loại phụ nữ này mà ngay cả lời này cũng nói ra được sao? Tất cả những lời Nam Mặt vừa nói, ngoại trừ chuyện thanh mai trúc mã và cặp song sinh, còn lại đều là vô căn cứ. Hơn nữa, tôi từ đầu đến cuối chỉ có một mình Cố Ninh. Tôi cũng chưa từng có tiếp xúc thân mật với người phụ nữ nào khác. Vậy làm sao anh chứng minh sự tồn tại của tiểu thiếu gia Thương Diệp? Đúng vậy, cái gì cũng có thể làm giả, nhưng đứa trẻ thì không thể làm giả được. Tôi cũng chưa từng thừa nhận Thương Diệp là con tôi. Anh đúng là chưa thừa nhận, nhưng không có nghĩa là không phải. Đúng vậy, tổng giám đốc Thương, lời nói này của anh hơi quá đáng như một tên cha nam rồi đấy. Nó không phải con tôi, tại sao tôi phải thừa nhận? Chẳng lẽ tùy tiện tìm một người ngoài đường rồi nói đó là con anh cũng sẽ thừa nhận sao? Nghịch tử, con có biết mình đang nói gì không? Cha, con có bằng chứng chứng minh Thương Diệp không phải con của con. Đây chính là bằng chứng. Bác ơi, bác đã xem báo cáo giám định của Diệp Nhi rồi mới cho Diệp Nhi về nhà mà. Họ không biết tìm đâu ra cái báo cáo giám định này để vu khống Mạt Nhi. Con nghĩ con tùy tiện tìm ở đâu đó cái thứ bằng chứng quỷ quái này là cha sẽ tin sao? Thật nực cười. Yên tâm, anh còn có bản sao lưu. Tất cả quý vị có mặt ở đây đều là những tinh anh trong ngành. Tin rằng mọi người chỉ cần nhìn qua là có thể phân biệt thật giả. Con muốn hủy hoại tập đoàn Thượng Nguyên sao? Cha, con không làm gì cả. Để mặc loạn người này ở trong tập đoàn Thượng Nguyên của chúng ta, đó mới là hủy hoại tập đoàn Thượng Nguyên. Trung tâm giám định báo cáo thật giả này rất có uy tín, chắc không thể làm giả được. Đúng vậy, chúng ta suýt nữa đã bị Nam Mạt này lừa gạt. Tôi nghĩ bản báo cáo giám định giả này đủ để chứng minh Thương Diệp không phải là con của tôi rồi, phải không? Nam Mạt đã lợi dụng bản báo cáo giám định huyết thống giả để con trai của mình lọt vào tập đoàn Thượng Nguyên của chúng ta, chính là muốn ở tập đoàn Thượng Nguyên tranh giành tài sản của tập đoàn Thượng Nguyên chúng ta. Mạt Nhi, chuyện này là sao? Bác trai, bác phải tin Mạt Nhi. Bác đã nhìn Mạt Nhi lớn lên từ nhỏ. Mạt Nhi có tâm tính thế nào bác rõ nhất rồi. Mạt Nhi tuyệt đối sẽ không làm chuyện như vậy đâu. Mạt Nhi chưa từng nghĩ đến làm chuyện như vậy. Cho dù có về nhà họ Thương ăn cám nuốt rau, Mạt Nhi vẫn sẽ quay về, vì đó là nhà của Diệp Nhi. Cháu chưa từng nghĩ đến làm chuyện như vậy. Mạt Nhi, đứng dậy trước đi, dưới đất lạnh lắm. Bác trai, bác gái, Mạt Nhi xin thề với trời, nếu con có suy nghĩ như vậy
cháu sẽ bị trời đánh thánh vật mất mạng không toàn thây. Đủ rồi. Nếu để linh hồn của bố mẹ cháu trên trời nghe thấy cháu nói như vậy, sẽ đau lòng biết bao. Chúng ta tin cháu là được rồi. Vậy cô giải thích thế nào về bản báo cáo giám định này của Thương Diệp là giả? Thân phận của Diệp Nhi không thể là giả được. Khả năng duy nhất là tôi cũng bị cơ quan này lừa, chứng minh là giả. Con của tôi không thể là giả được. Tất cả mọi chuyện ngày hôm nay đều là vì cô. Cô còn gì để nói nữa không? Liên quan gì đến tôi? Cô xúi giục anh Hạ Vũ vu khống tôi muốn tranh giành tài sản của tập đoàn Thượng Nguyên. Vu khống hay là sự thật? Cô đừng tưởng lúc cô quỳ xuống, những lời nói nhẹ bẫng đó có thể chứng minh cô không có nghi ngờ làm giả. Cô... Đủ rồi. Trong nhà này chỉ cần tôi tin lời Mạt Nhi là đủ rồi. Tổng giám đốc Cố, đây là buổi họp báo của tập đoàn Thượng Nguyên. Mời cô ra ngoài. Cố Ninh là vợ con, càng là thiếu phu nhân của tập đoàn Thượng Nguyên. Cô ấy dựa vào đâu mà phải rời đi? Cha không phải rất tin Nam Mạt sao? Bây giờ con có bằng chứng khác có thể chứng minh tất cả những gì con vừa nói. Đợi sau khi cha nghe những bằng chứng này, con xem cha có còn kiên định tin cô ta không? Chuyện này thật sự có thể làm được, kín kẽ không sơ hở sao? Lỡ như bị cảnh sát bắt được là do chúng ta làm thì phải làm sao? Em nói được là được. Một người đàn ông làm việc rụt rè nhút nhát. Anh... Thôi được rồi, 2 ngày này đừng liên lạc với em trước. Lỡ như bị người khác biết quan hệ của chúng ta, mọi chuyện sẽ đổ bể hết. Mạt Nhi, chuyện này là sao? Bác, đây không phải giọng của cháu, đây là giọng tổng hợp. Đúng, đây chính là giọng tổng hợp. Bây giờ công nghệ trí tuệ nhân tạo mạnh như vậy, tổng hợp một đoạn không phải chuyện khó phải không? Nó là giọng tổng hợp. Vậy còn người đó đâu? Ra đây đi. Hắn là ai? Hắn ta là ai? Chuyện này đương nhiên phải hỏi Nam Mạt rồi. Tại sao các người lại làm khó tôi như vậy? Tôi chẳng qua chỉ muốn Diệp Nhi nhận tổ quy tông thôi, nhưng các người lại tìm một diễn viên như thế này đến ép tôi. Mạt Nhi, cháu không quen anh ta thưa bác. Bác cứu cháu với, cháu không quen anh ta. Mạt Nhi, em không quen anh sao? Anh buông tôi ra. Anh cút đi. Loại cặn bã như anh, rác rưởi, đáng lẽ phải bị cảnh sát tống vào tù. Người ta sẽ không phản ứng lớn như vậy với chuyện không có thật. Xem ra Nam Mạt thật sự quen người đàn ông này. Hơn nữa, cùng nhau tham lam tài sản của tập đoàn Thượng Nguyên. Đến nước này rồi, cô còn muốn biện giải gì nữa? Cố Ninh, cô tưởng cô trong sạch lắm sao? Những chuyện ghê tởm, bẩn thỉu mà cô đã làm, tưởng mọi người không biết sao? Được, đã vậy thì ai cũng đừng hòng sống yên ổn. Tôi muốn tố cáo cô ta Cố Ninh lấy mạng người. Kẻ bị lấy mạng lại là em gái cùng tộc của cô ta. Tổng giám đốc Cố, xin hỏi chuyện này có thật không? Cô phủ nhận chuyện lấy mạng em gái cùng tộc của mình. Cố Nhu sao? Cố Ninh, tất cả là do cô ép tôi. Tôi không yên ổn, cô cũng đừng hòng yên ổn. Bác trai, thi thể ở ngay sau núi. Bác mau đi tìm người, đào thi thể lên. Khoan đã. Cố Ninh, cô còn muốn nói gì nữa? Nếu sau núi không có thi thể như cô nói, lúc đó thì sao? Nếu không có, tôi sẵn sàng nhận hết mọi tội lỗi. Nhưng nếu sau núi có thi thể, cô phải rời khỏi nhà họ Thương, từ chức vị trí tổng giám đốc Sở Ca, rồi tự thú ngồi tù. Được, không thành vấn đề. Đây là cô nói đấy nhé. Đừng hối hận. Người không nên hối hận là cô mới đúng. Người đâu? Đi sau núi đào thi thể lên. Vâng, Chủ tịch Thương. Không sao đâu. Chẳng bao lâu nữa cô sẽ biết mình ngu ngốc đến mức nào. Chưa đến cuối cùng, không ai biết kẻ ngu ngốc sẽ là ai. Tổng giám đốc Thương, chúng tôi đi một chuyến lên sau núi, phát hiện thế nào? Có phải đã tìm thấy một thi thể không? Không, trên nó không có thi thể nào cả. Không thể nào, sao có thể như vậy được? Bác trai, bác nhất định phải tin cháu, chính là Cố Ninh đã lấy mạng người. Mạt Nhi, cháu làm ta quá thất vọng rồi. Đồ phản bội nhà anh. Chẳng phải anh đã nói với tôi rồi sao? Anh đã chôn thi thể ở núi sau rồi. Người đâu? Anh nói đi. Bởi vì Cố Nhu căn bản chưa mất mạng. Nam Mạt,
Không ngờ đúng không? Tôi vẫn còn sống. Và việc đầu tiên sau khi tỉnh lại chính là ra đây chỉ điểm cô. E rằng diễn biến sự việc chỉ có người trong cuộc là rõ nhất. Câm miệng, cô đừng nói. Cố Nhu, chẳng phải cô hận Cố Ninh nhất sao? Cô đã nói với tôi là hận không thể cho cô ta biến mất. Là cô ta đã hại cô ra nông nỗi này đúng không? Tôi đúng là hận Cố Ninh, nhưng tôi phân biệt rõ ràng ai muốn hại tôi và ai đã cứu tôi. Rốt cuộc diễn biến sự việc là thế nào? Nói nhanh đi. Nam Mặt nói. Chỉ cần Cố Ninh biến mất, cô ta có thể danh chính ngôn thuận trở thành thương phu nhân. Tôi cũng muốn ra ngoài. Mục đích của chúng tôi đã đạt được sự nhất trí. Nhưng cô ta sau khi kế hoạch thất bại lại tức giận muốn lấy mạng tôi. Sau này chuyện này bị tôi và Cố Ninh phát hiện ra. Chúng tôi đến sau núi, đào Cố Nhu lên, phát hiện cô ấy vẫn còn hơi thở cuối cùng. Thế là cứu cô ấy về. Xin lỗi, vị nào là Nam Mạt? Cô Nam Mạt bị tình nghi lấy mạng người phi tăng sát và báo án giả. Chúng tôi yêu cầu cô ấy đến sở cảnh sát để phối hợp điều tra. Cô ta ở đó. Cô Nam Mạt, xin làm phiền đi cùng chúng tôi một chuyến. Hắn ta cũng tham gia chôn xác. Dựa vào đâu mà chỉ bắt mình tôi? Cô, đưa đi cùng. Yên tâm đi, anh hỗ trợ phá án sẽ được giảm án. Thương Diệp vẫn đang ở nhà họ Thương, đợi anh trở về. Anh đầu quân cho Cố Ninh thì sao chứ? Cô ta chẳng phải vẫn vứt bỏ anh như giày rách sao? Diệp Phàm, anh chính là một con cẩu vô dụng. Tôi mất mạng cũng phải kéo anh xuống nước. Dám phản bội tôi, đồ khốn nạn. Cố Ninh, cô sẽ không được mất mạng tử tế. Đợi tôi ra tù, cô mất mạng chắc rồi. Buông tôi ra, tôi tự đi được. Cảm ơn các phóng viên báo chí đã đến buổi họp báo của tập đoàn Thượng Nguyên. Tất cả những gì vừa xảy ra, xin mọi người hãy quên đi. Bây giờ, tôi và vợ tôi xin tuyên bố tập đoàn SK và tập đoàn Thượng Nguyên chính thức liên hôn. Ông nội, bà nội. Tốt. Ông nội, đang gọi ta sao? Ông nội, chúng ta cùng lên sân khấu đi. Chúng ta là một gia đình. Một gia đình thì nên tề tựu đông đủ, ở bên nhau. Xem cháu trai cưng nói gì kìa. Ông làm ông nội mà lại còn dửng dưng như vậy. Được, ông nghe lời cháu đây. Đi thôi. Em sao vậy? Không sao. Mẹ. Mẹ. Mẹ ơi, mẹ sao rồi? Gia Giật lo cho mẹ lắm. Yên tâm, mẹ không sao rồi. Bác sĩ nói em quá mệt mỏi thôi. Còn nữa, Tiểu Ninh, sao không nói cho anh biết? Cơ thể em làm sao vậy? Các người đừng giấu Tiểu Ninh nữa. Thật là, tôi sắp cười thành tiếng rồi đây. Rốt cuộc là chuyện gì vậy? Tiểu Ninh, trong bụng con ấy lại có em bé rồi. Thật sao? Sau này ra ngoài, em nhất định phải ở bên cạnh anh, không rời nửa bước. Con cũng muốn làm siêu nhân nhỏ bên cạnh mẹ, bảo vệ mẹ. Cố Ninh, bác trai, không sao đâu. Chúng ta là người một nhà. Người một nhà không có thủ qua đêm. Người một nhà không có thủ qua đêm. Tiểu Ninh, sao con vẫn gọi là bác vậy? Có phải nên gọi là bố mẹ rồi không? Chưa vội, con còn nợ Cố Ninh một đám cưới. Đám cưới? Đúng. Tiểu Ninh, phải thật long trọng. Bước vào cửa nhà họ Thương của tôi. Cũng tốt, nhà họ Thương chúng ta lâu lắm rồi không có chuyện đại hỷ, vì đã công bố với truyền thông rồi. Chuyện liên hôn giữa SK và tập đoàn Thượng Nguyên thì mau chóng bắt tay chuẩn bị đám cưới đi. Phải nhanh mới đúng. Nếu không đợi bụng Tiểu Ninh lớn rồi thì mặc váy cưới sẽ bị chật đấy. Đây không phải đang bàn bạc sao? Tiểu Ninh còn cần nghỉ ngơi, chúng ta đi trước đi. Chồng cô thật sự rất hạnh phúc. Cô muốn nói gì? Đừng nhìn tôi như vậy, sẽ khiến tôi cảm thấy mỉa mai. Cô biết không, khi tôi tỉnh lại, phát hiện mình được cô cứu, khoảnh khắc đó, tôi chỉ cảm thấy đó là một nỗi sỉ nhục lớn nhất đời. Sỉ nhục so với mạng sống, chẳng đáng nhắc đến. Đúng vậy. Bây giờ tôi sống lại một đời, đã nhìn thoáng rất nhiều thứ. Tôi biết bây giờ tôi xin lỗi cô cũng sẽ không tha thứ cho tôi.
nên tôi chuẩn bị đi tự thú rồi. Tôi tranh giành với cô cả đời. Mất mạng một lần mới phát hiện trước đây vì tranh giành với cô, bản thân vì những thứ phù du đó, thật nực cười biết bao. Tôi nghĩ tôi cũng đến lúc đi tìm ba mẹ để chuộc tội rồi. Vậy tôi sẽ cho người đưa cô đi. Cô có cần tôi giúp gì không? Sao anh lại đến? Lần này tôi đến là để nói lời tạm biệt với cô. Xin lỗi, tôi không thể tham dự đám cưới của cô được rồi. Sao vậy? Công ty ở nước ngoài có chút vấn đề, cần tôi đến giải quyết. Yên tâm đi, không phải vấn đề gì lớn đâu. Dừng lại, kẻ nịnh nọt. Vậy thì làm phiền anh rồi. Tiểu Ninh, cô phải hạnh phúc nhé. Nhất định phải hạnh phúc đấy. Yên tâm, tôi sẽ hạnh phúc. Đi đây, đi chậm thôi. Chậm một chút. Chú rể và cô dâu, hai người quen nhau chưa lâu nhỉ? Vừa nhìn là biết vẫn còn trong giai đoạn mặn nồng. Không phải đâu, ba và mẹ đã quen nhau từ 6 năm trước rồi. Đúng vậy, là một câu chuyện rất dài. Dài đến mức nói cả ngày cả đêm cũng không hết. Ninh Ninh, bây giờ em là của anh. Đương nhiên rồi. Bây giờ anh hối hận thì cũng hơi muộn rồi. Anh thực sự hối hận rồi. Hối hận vì đã không cưới em sớm hơn. Ninh Ninh, cả đời này anh không muốn buông tay em ra nữa. Anh yêu em, rất yêu em. Các con chụp ảnh. Bà khóc gì thế? Khóc vì quá vui. Khóc vì quá vui mà. Hay là chúng ta nhân cơ hội này chụp một tấm ảnh gia đình đi. Hoan hô. Cuối cùng chúng ta cũng có một tấm ảnh gia đình của riêng mình rồi. Nào, mọi người nhìn vào đây. 1, 2, 3. Cười lên nào. Bà xấu hổ kìa. Hãy nhìn vào chỗ tôi này, chụp thêm một tấm nữa. Mọi người nhìn kìa. Đó là cái gì?